그러면 기도하고 시작하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện để bắt đầu nhé. 저희를 언제나 사랑하시는 거룩하신 우리 아버지 하나님, Đức Chúa Trời là Cha của chúng con, là đấng thánh khiết, là đấng lúc nào cũng yêu thương chúng con. 죄인인 저희, 아무 소망 없던 저희를 구원해 주심에 감사드립니다. Chúng con cảm tạ Chúa vì Ngài đã cứu rỗi những tội nhân. Chúng con là những người chẳng có niềm hy vọng. 예수님의 보혈로 저희 모든 죄를 깨끗이 영원히 씻어 주심에 감사드립니다. Chúng con cảm tạ Chúa vì Ngài đã rửa sạch hết mọi tội lỗi của chúng con đời đời một lần đủ cả bằng huyết báu của Đức Chúa Giêsu. 예수님의 보혈의 은혜로 저희를 천국으로 인도해 주심을 Chúng 감사드립니다. con cảm tạ Chúa vì Ngài dẫn dắt chúng con được lên thiên đàng bởi huyết báu của Đức Chúa Giêsu. 오늘 또 주님 안에 이렇게 함께 모이게 해 주심도 감사드립니다. Chúng con cũng dâng lời cảm tạ Chúa vì ngày hôm nay và ngày Chủ nhật Ngài đã nhóm chúng con tại nơi đây. 지난 한 해를 돌아보고 새해를 계획하는 귀한 시간이 될 수 있도록 도와주시옵소서. Vậy xin Chúa Ngài giúp đỡ chúng con để thời gian này sẽ trở thành thời gian có ích cho chúng con. Chúng con có thể nhìn nhận lại một năm vừa qua và lên một kế hoạch cho năm mới. 저희 모두가 이 땅에서 주님께 귀히 쓰임 받다가 주님 배울 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa giúp đỡ để tất cả chúng con đều trong lúc đang sống ở trên đất này đều được sử dụng quý giá từ Chúa và được gặp Ngài. 이 마지막 때에 세상 유혹과 죄가 더욱 많아지고 있습니다. Chúa ơi, càng đến thời kỳ cuối cùng thì thế gian này càng đầy dẫy những tội lỗi và cám dỗ. 저희 마음과 생활을 지킴으로 더욱 주님을 기쁘시게 하는 저희가 될 수 있도록 Xin 도와주시옵소서. Chúa giúp đỡ chúng con để qua việc chúng con giữ vững tấm lòng và gìn giữ đời sống của chúng con mà chúng con có thể làm đẹp lòng Chúa. 말씀 듣고 있는 영혼이 있습니다. Chúa ơi, có linh hồn đang nghe lời của Chúa. 아버지의 말씀이 그 심령에 깊이 새겨질 수 있도록 함께하여 주시옵소서. Xin Chúa Ngài cũng ở cùng người mới đó để lời của Chúa có thể khắc sâu vào trong tâm linh của người đó. 이곳 베트남 땅에 진실되고 충성된 일꾼들을 더욱 세워 주시옵소서. Vậy xin Chúa Ngài cũng gây dựng nên nhiều người làm công trung tín và thành thật chân thật của Ngài hơn nữa. 그래서 더 많은 영혼들이 구원받아 주께 영광이 될 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa giúp đỡ để qua những người làm công trung tín đó mà sẽ có nhiều người hơn nữa được nghe tin lành và nhận được sự cứu rỗi. 우리 주 예수 그리스도 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. 신약 성경 고린도 후서 5장입니다. Chúng ta mở sách Kinh Thánh Tân Ước ạ, sách Cô-rinh-tô 2 đoạn 5 ạ. 구절에서 10절입니다. Từ câu 9 đến câu 10 nhé. Cô-rinh-tô 2 đoạn 5 từ câu 9 đến câu 10. 고린도서 5장 9절 10절 제가 읽겠습니다. Cô-rinh-tô 2 đoạn 5 từ câu 9 đến câu 10 thầy sẽ đọc cho ạ. 그런즉 우리는 거하든지 떠나든지 주를 기쁘시게 하는 자 되기를 힘쓰노라. Cho nên dù ở trong thân thể này dù ra khỏi, chúng ta cũng làm hết sức để được đẹp lòng Chúa. 이는 우리가 다 반드시 그리스도의 심판대 앞에 드러나 각각 선악간에 그 몸으로 행한 것을 따라 받으려 함이라. Vì tất cả chúng ta đều phải trình diện trước tòa án Đấng Christ để mỗi người nhận lãnh tùy theo điều thiện hoặc ác mình đã làm lúc còn trong thân xác. 10절은 한 번 더 같이 읽어보겠습니다. Câu 10 chúng ta cùng đọc thêm với nhau một lần nữa nhé. Vì 이는 tất cả chúng 우리가 다 ta đều 반드시 phải trình diện 그리스도의 trước tòa 심판대 án Đấng 앞에 Christ 드러나 để mỗi người nhận 각각 lãnh tùy 선악간에 theo 그 điều 몸으로 thiện 행한 hoặc ác 것을 mình đã 따라 làm 받으려 lúc còn 함이라. trong thân xác. 2025년도가 저물어가고 있습니다. Năm 2025 cũng đang dần qua đi rồi ạ. 보통 연말이 되면 시상식이 있는 것 같아요. Thường thì cứ đến cuối năm là sẽ có trao giải đúng không ạ? Trao thưởng đúng không ạ? 제가 베트남에서 가장 그 상금이 큰 시상식이 뭘까 좀 찾아보니까요. Và khi mà thầy thử tìm xem là cái nơi nào ở Việt Nam mà là sẽ trao giải lớn nhất ạ. 이 빈그룹에서 이렇게 상을 주는 게 있는데 1등 상금이 300만 불입니다. Thì thầy có tìm ra là ở tập đoàn Vingroup á, thì người ta có trao thưởng cuối năm á, thì người đứng trao giải người đứng thứ nhất á, là được thưởng cho 3 triệu đô ạ. 우리 인류를 위해 공헌하고 도움이 되는 그런 연구를 했던 분들에게 주는 상입니다. Đó là cái giải trao cho những cái người mà đã nghiên cứu rồi đưa ra những cái giúp ích cho con người và nhân loại. 뭐 회사도 그렇습니다. Và ở công ty cũng như vậy. 한 해 동안 얼마나 수익을 많이 냈는지 아니면 적자가 났는지 결산을 해봅니다. Ở công ty cũng vậy, người ta cũng quyết toán lại xem một năm vừa qua đã thu được lợi nhuận bao nhiêu và đưa ra quyết toán như vậy. 네, 마찬가지로요. 우리 모두는 Và tương tự như vậy, tất cả chúng ta
우리의 모든 삶이 결산되는 심판대에 섭니다. Chúng ta cũng sẽ đứng trước tòa phán xét, sẽ quyết toán lại tất cả mọi đời sống của chúng ta. 예, 한 번 죽는 것은 사람에게 정하신 것이요 그 후에는 심판이 있으리니. Theo như đã định cho loài người phải chết một lần rồi chịu phán xét ạ. 죽음 이후에 우리는요 우리 삶에 대한 모든 것을 평가받게 됩니다. Sau khi chết đi, mọi đời sống mà chúng ta đã sống như thế nào sẽ đều được đánh giá. 구원받지 않은 분들은 백보자 심판대 위에 서게 됩니다. Những người chưa nhận được sự cứu rỗi sau khi chết đi sẽ đứng ở trước tòa án ngai trắng ạ. 그래서 지옥에서의 형벌을 이제 결정되게 되는 거고요. sẽ được quyết định nên hình phạt ở trong địa ngục. 반대로 우리 그리스도인들은 Nhưng ngược lại các cơ đốc nhân như chúng ta 그리스도의 심판대에서 평가를 받습니다. thì chúng ta sẽ được đánh giá trước tòa án của Đấng Christ ạ. 그래서 주님을 위해 얼마나 살았느냐에 따라서 상을 받게 됩니다. Và sẽ được nhận phần thưởng tùy theo việc là mình đã sống sống vì Chúa được bao nhiêu ạ. 그래서 오늘은 이 심판대, 그리스도의 심판대에 대해서 말씀드리겠습니다. Ngày hôm nay thầy sẽ chia sẻ với các anh chị em về tòa án của Đấng Christ ạ. 무조건 사람은 죽음 이후에 심판대 위에 서는 거예요. Chắc chắn là con người sau khi chết đi đều sẽ phải đứng trước tòa phán xét ạ. 둘 중에 하나입니다. Chỉ là một trong hai tòa. 백보자 심판 아니면 그리스도의 심판대예요. Một là tòa án ngai trắng và hai là tòa án của Đấng Christ ạ. 백보자 심판대 먼저 보겠습니다. Và chúng ta sẽ cùng nhau xem tòa án ngai trắng trước nhỉ. 요한계시록 Chúng 20장입니다. ta mở sách Khải Huyền đoạn 20 câu 11 ạ. 11절. Câu 11 ạ. Đoạn 20. 또 내가 크고 흰 보좌와 그 위에 앉으신 자를 보니. Bấy giờ tôi thấy một ngai lớn và trắng với đấng ngồi trên ngai. 여기서 나는 사도 요한입니다. Tôi ở đây là sứ đồ Giăng ạ. 이 요한계시록은요 사도 요한께서 밤모습에 유배됐을 때 기록한 성경입니다. Sách Khải Huyền chính là sách kinh thánh mà sứ đồ Giăng đã ghi chép khi mà ông bị lưu đày ở đảo Bát Mô. 근데 이 계시록 4장에 보면 하나님께서 이 요한에게 위로 올라오라고 부르십니다. Nhưng mà chúng ta xem ở trong sách Khải Huyền đoạn 4 thì có cái phần đoạn Đức Chúa Trời đã kêu Giăng Hãy lên đây. 그래서 하나님께서 앞으로 될 일, 앞으로 반드시 일어난 일을 미리 요한에게 보여주신 và 거예요. sau đó thì Đức Chúa Trời đã cho Giăng nhìn thấy trước được những cái sự việc sẽ xảy ra trong tương lai. 예, 그걸 요한은 기록을 한 겁니다. Và sau đó thì Giăng đã ghi chép lại những cái điều mình đã thấy ấy. 그러니까 여기 보시면 또 내가 크고 흰 보좌와 그 위에 앉으신 자를 보니. Vậy nên ở trong này mới nói là bây giờ tôi thấy một ngai lớn và trắng với đấng ngồi trên ngai. 12절 시작도 또 내가 보니. Rồi bắt đầu câu 12 cũng là tôi thấy. 예, 반드시 될 일입니다. Đây là việc nhất định sẽ xảy ra. 흰 보좌, 그래서 백보자 심판대라고 하는 거예요, 여기를. Ở đây có nói là ngai lớn và trắng, vậy nên là mới gọi là tòa án ngai trắng đấy ạ. 11절 뒤에 보시면 땅과 하늘이 그 앞에서 피하여 간 데 없더라. Phía cuối câu 11 có nói là trước mặt ngài đất trời đều trốn hết, không còn tìm thấy chỗ nào cho chúng. 땅과 하늘이 사라졌어요. Trời và đất đã biến mất rồi ạ. 우리가 지금 살고 있는 이 처음 하늘과 처음 땅이 사라졌어요. Và cái trời và đất mà chúng ta đang nhìn thấy và đang sống này sẽ qua đi ạ. 예, 이 세상은 지나갑니다. Thế gian này sẽ qua đi ạ. 그리고 Và 12절에 ở câu 12 또 내가 보니 죽은 자들이 물온 대수하고 그 보좌 앞에 섰는데. tôi thấy những người chết cả lớn lẫn nhỏ đều đứng trước ngài. 죽은 자들이 섰는데. Những người chết đứng ạ. 죽음은 죽음으로 끝이 아닙니다. Điều này có nghĩa là chết không phải là hết ạ. 예. 사람에게 영혼이 있습니다. Con người thì có linh hồn ạ. 그래서 육신은 죽었지만 Vậy nên mặc dù xác thịt thì đã chết ạ, 그 영혼은 살아서 이제 하나님 앞에 서는 거예요. nhưng mà linh hồn đó thì vẫn còn sống và đứng trước mặt Đức Chúa Trời ạ. 근데 여기는 구원받지 못한 영혼들입니다. Nhưng mà ở đây là những linh hồn chưa nhận được sự cứu rỗi ạ. 그래서 책들이 펴 있고. Và các sách được mở ra. 책들이 펴져 있습니다. Các sách được mở ra. 어떤 책일까요? Đó là sách gì ạ? 성경책입니다. Đó chính là sách kinh thánh ạ. 하나님의 법입니다. Là luật của Đức Chúa Trời ạ. 그래서 하나님의 법대로 하나님은 예수님께서 심판을 하실 거예요. Đức Chúa Giêsu Sẽ phán xét theo đúng như luật pháp. 뿐만 아니라 Và không những thế, 여기 뒤에 보시면 ở phía sau ạ, 죽은 자들이 자기 행위를 따라 책들에 기록된 대로 심판을 받으니. một sách khác là sách những người chết bị phán xét tùy theo công việc họ làm ạ, căn cứ trên những điều đã ghi trong các sách ấy. 예, 이 백보자 심판대 앞에는요, 우리 그 불신자들, 구원 안 받은 사람들의 행위가 기록된 책들이 있습니다. Trước tòa án ngai trắng á, thì có những cái cuốn sách ghi chép lại những cái việc làm, những cái hành vi của những người bất tín, tức là những người chưa nhận được sự cứu rỗi đã làm ạ. 말과 행동으로 지은 죄.
những cái tội lỗi mà họ đã phạm bằng lời nói và hành động, 생각으로 상상으로 지은 죄. bằng phán xét những cái tội lỗi mà họ đã phạm bằng suy nghĩ và tưởng tượng ạ. 이게 다 기록되어 있는 거예요. Tất cả những cái điều đó đều được ghi chép lại ạ. 기록된 대로 이제 심판을 받는 겁니다. và 죄에 họ, 대해서. và họ sẽ phải chịu sự phán xét về tội lỗi theo đúng như những cái hành vi mình đã phạm ạ, đã được ghi chép lại ạ. 이게 어떻게 가능할까요? Và điều này làm thế nào mà có khả năng ạ? 이 심판자이신 예수님께서는 모든 것을 다 알고 계십니다. Đấng phán xét là Đức Chúa Giêsu Christ này đều biết tất cả mọi sự ạ. 주만 홀로 인생의 마음을 다 아심이니이다. Chỉ một mình Chúa biết rõ lòng người ạ. 그리고 주님께서는 모든 것을 보고 모든 것을 듣고 계십니다. Và Chúa cũng đang nhìn thấy hết mọi sự và cũng đang nghe thấy hết mọi thứ ạ. 귀를 지으신 자가 듣지 아니하시랴 눈을 지으신 자가 보지 아니하시랴. Đấng đã dựng nên lỗ tai lại không nghe thấy sao? Đấng đã nắn lên con mắt sẽ chẳng thấy sao ạ? 우리의 마음도 보시고요. Ngài cũng nhìn vào cả tấm lòng của chúng ta. 우리의 모든 생활을 다 보시고 Và Ngài 계십니다. cũng đang nhìn dõi xem hết mọi đời sống của chúng ta. 뿐만 아니라 우리 양심이 또 증인이 될 겁니다. Và không những thế, lương tâm của chúng ta cũng sẽ trở thành một nhân chứng ạ. 로마서 2장에 보면 그 양심이 증거가 돼요. Ở trong sách Roma đoạn 2 có câu Kinh Thánh nói rằng chính lương tâm họ cũng chứng thực điều đó ạ. 우리가 죄를 지을 때 양심이 두근두근 거립니다. Khi mà chúng ta phạm tội ạ, thì lương tâm của chúng ta day dứt ạ, và tim của chúng ta đập thình thịch ạ. 결국 불신자들, 하나님을 구원받지 못하고 죽음을 건너간 모든 사람들은 이 백보자 심판대 앞에 서서 심판을 받을 거예요. Nên cuối cùng tất cả những người bất tín, những người không tin, không nhận được sự cứu rỗi thì sau khi chết đi họ sẽ phải đứng ở trước tòa án ngai trắng và chịu sự phán xét ạ. 이 심판 때는 지옥에서의 형벌이 결정되는 심판입니다. Và sự phán xét này là sẽ quyết định nên cái hình phạt sẽ phải chịu ở dưới địa ngục ạ. 진짜 무서운 심판입니다. Đây là một cái sự phán xét rất đáng sợ ạ. 왜냐하면 심판하시는 분이 사람이 아니라 예수님이시거든요. Bởi vì đấng phán xét ở đây không phải là loài người mà là Đức Chúa Giêsu ạ. 사도행전 10장을 Chúng ta 보겠습니다. mở sách Công vụ các sứ đồ đoạn 10 ạ. 사도행전 10장 Công vụ sứ đồ đoạn 10 ạ. 42절입니다. Câu 42 ạ. 우리를 명하사 백성에게 전도하되 하나님이 산자와 죽은 자의 재판장으로 정하신 자가 곧 이 사람인 것을 증거하게 하셨고 Ngài đã truyền dạy chúng tôi phải giao giảng cho dân chúng và minh chứng Ngài là Đức Chúa, là đấng Đức Chúa Trời đã lập lên để phán xét người sống và kẻ chết. 산자와 죽은 자의 재판장. Đấng phán xét người sống và kẻ chết ạ. 예. 그렇게 정하신 자, 하나님께서 정하신 자가 바로 이 사람 예수님이세요. Đấng phán xét mà Đức Chúa Trời đã định ra đó chính là Đức Chúa Giêsu Christ ạ. 산자는 구원받은 그리스도인들입니다. Người sống ở đây là những cơ đốc nhân đã nhận được sự cứu rỗi ạ, 거듭난 사람들입니다. là những người đã được sinh lại ạ. 그래서 그리스도의 심판대에서 이제 심판을 우리가 받는 거고요. Vậy nên là chúng ta sẽ nhận cái sự phán xét trước tòa án của Đấng Christ ạ. 죽은 자들은 범죄로 인해서 하나님과 관계가 끊어진 사람들입니다. Còn những kẻ chết ở đây là những người mà đã bị cắt đứt mối quan hệ với Đức Chúa Trời bởi tội lỗi mình đã phạm ạ. 복음을 듣고 영혼이 살아날 수 있는데요. Mặc dù họ cũng có thể nghe tin lành và linh hồn họ có thể được sống lại ạ. 복음을 듣고도 거절했거나 Nhưng mà những cái người mà dù đã nghe tin lành rồi nhưng mà lại từ chối 믿지 않음으로 인해서 và bởi vì không tin 이제 거듭나지 못하고 죽음 건너가면 아까 그 백보자 심판대에 서는 거예요. đây là không được tái sinh như vậy ạ, thì sau khi chết đi sẽ đứng ở trước tòa án ngai trắng ạ, chứ không tòa án ngai trắng là tòa phán xét. 네, 우리 예수님께서는요 아주 전지전능하시고 철저하신 분입니다. Đức Chúa Giêsu của chúng ta là đấng toàn trí, toàn năng và Ngài là đấng rất triệt để ạ. 미련한 자라고 하는 그 말하는 사람도 지옥불에 들어간다고 하셨어요. Và Chúa cũng có nói rằng ai nói anh em mình là ngu xuẩn ạ thì cũng sẽ phải chịu lửa hỏa ngục trừng phạt ạ. 구원받지 못하고 죽음 건너가는 분들은요 죄라도 적게 지어야 합니다. Những ai mà chưa nhận được sự cứu rỗi rồi đi qua cái chết như vậy thì tội lỗi thì cũng phải thì cố gắng mà phạm ít thôi ạ. 네, 정확하게 철저하게 심판을 하시거든요. Bởi vì Đức Chúa Trời Ngài là đấng phán xét một cách chính xác và triệt để ạ. 그래서요 아직 구원받지 못하신 분들 계시면 Vậy nên là nếu như ở đây có ai vẫn chưa nhận được sự cứu rỗi 구원에 확신이 없으신 분들이 계시다면 và nếu như có ai vẫn chưa chắc chắn về sự cứu rỗi của mình 이 구원 문제는 확실히 하셔야 됩니다. thì nhất định phải làm rõ cái vấn đề về sự cứu rỗi này ạ. 그래야 이 백보자 심판대 앞에 서지 않습니다. Phải như vậy thì mới không bị đứng ở trước tòa án ngai trắng của phán xét như vậy. 예. 근데 제가 이제 오늘 말씀드리려고 하는 것은 Và điều mà ngày hôm nay thầy muốn chia sẻ 이 그리스도의 심판대입니다. đó chính là tòa án của
Christoin ạ. 그리스도의 심판대. Đó là tòa án của Đấng Christ ạ. 시상대라고 생각하시면 됩니다. Chúng ta nghĩ cái tòa án của Đấng Christ này là giống như là việc trao giải thưởng là được ạ. 시상대. Trao giải thưởng ạ. 우리, Lễ trao giải ấy. 우리 그리스도인들이 얼마나 주님을 위해 살았고 Cơ đốc nhân chúng ta đã sống được bao nhiêu vì Chúa, 얼마나 주님께 헌신했는지 đã tận hiến thân vì Chúa được bao nhiêu ạ. 그 모든 것들이 결산이 되는 자리입니다. Đó là cái nơi mà mọi thứ đều sẽ được quyết toán lại hết ạ. 이제 영광 상급을 받는다고도 하죠. Và Kinh Thánh thì gọi là đó là nhận được vinh quang và phần thưởng, đúng không ạ? 이 구원과 영광은요 성경에서 가장 중요한 주제입니다. Ở trong sách Kinh Thánh thì sự cứu rỗi và phần thưởng là chủ đề quan trọng nhất ạ. 이제 원래 하나님께서 복되신 분인데요. Đức Chúa Trời là đấng chủ tể phước lành ạ. 그러니까 하나님께서만 사람에게 진짜 복을 주실 수 있는 거예요. Vậy nên là chỉ có mỗi Đức Chúa Trời mới có thể ban phước cho loài người ạ. 하나님께만 사람에게 복을 주실 수 있는 능력이 있습니다. Chỉ có mỗi Đức Chúa Trời mới có quyền năng để có thể ban phước cho loài người. 마음도 있으십니다. Và Ngài cũng có tấm lòng muốn ban phước cho ạ. 근데 그 하나님께서 사람의 몸을 입고 이 땅에 오신 분이 예수님이시거든요. Nhưng mà đấng mà chính là Đức Chúa Trời đã mặc lấy hình hài của con người, xác thịt con người và đến trên đất này chính là Đức Chúa Giêsu ạ. 그러니까 복이 이 세상에 오셨던 거예요. 복이. Điều đó có nghĩa là phước lành đã đến với thế gian này. 그러니까 예수님께서 2000년 전에 이스라엘에서 활동하실 때요. Và cái thời điểm cách đây 2000 năm trước khi Đức Chúa Giêsu hoạt động ở trên đất Israel ạ, 간절한 마음으로 예수님께 나갔던 사람들이 있습니다. đã có những người đến với Đức Chúa Giêsu với tấm lòng khao khát ạ. 겸손한 마음으로 예수님께 나아간 사람들이 있습니다. Và cũng đã có những người đến với Đức Chúa Giêsu với tấm lòng khiêm nhường ạ. 다 복을 받았어요. Và tất cả những người đó đều đã nhận được phước ạ. 예수님 복덩어리시거든요. Bởi vì Đức Chúa Giêsu chính là một nguồn phước ạ. 그런데 Tuy nhiên ạ, 그 예수님께서 복에 대해서 말씀을 하셨는데요. Đức Chúa Giêsu đã nói về phước như vậy. 복이 무엇이냐? Phước là gì ạ? 돈을 많이 버는 게 복이라고 안 하셨어요. Chúa không có nói là phước đó là kiếm được nhiều tiền ạ. 죽을 때 고통 없이 죽는 게 복이라고 안 하셨어요. Chúa cũng không có nói rằng lúc mà chết thì không chết ở trong đau đớn thì đó là phước. Chúa không có nói như vậy. 예수님께서 8가지 복을 말씀하셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã nói về 8 phước lành ạ. 첫 번째 복이 구원이고요. Phước lành thứ nhất đó là sự cứu rỗi ạ. 마지막 8째 복이 영광입니다. Và cái phước lành cuối cùng thứ 8 đó là vinh quang ạ. 그러니까 이 구원과 영광이라는 주제는 너무나 중요한 주제예요. Thế là chủ đề về sự cứu rỗi và vinh quang là một chủ đề rất quan trọng ạ. 예, 마태복음 5장 찾겠습니다. Chúng ta mở sách Matthew đoạn 5 ạ. 마태복음 5장입니다. Matthew đoạn 5 ạ. 삼절 Đoạn 5 câu 3. 신약성경 마태복음 5장 3절 Sách Kinh Thánh Tân Ước Matthew đoạn 5 câu 3. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nha. 심령이 phước cho những 가난한 người nghèo 자는 khó tâm linh, 복이 vì 있나니 vương quốc thiên đàng 천국이 thuộc 저희 về họ. 것이며 천국이 저희 것이며 Vương quốc thiên đàng thuộc về 구원의 họ. 복입니다. Đây chính là phước của sự cứu rỗi ạ. 여러분 구원을 받고 천국에 가게 된 사람들이요 진짜 복 받은 사람들이에요. Thưa mọi người, những cái người mà đã nhận được sự cứu rỗi rồi được bước vào thiên đàng ạ, là những người thực sự được phước đấy ạ. 그리고 Và 11절 12절입니다. câu 11 câu 12 ạ. 나를 인하여 너희를 욕하고 핍박하고 거짓으로 너희를 거스려 모든 악한 말을 할 때에는 너희에게 복이 있나니. Phước cho các con khi vì ta mà các con bị mọi người nhục mạ, bắt bớ, vu cáo đủ mọi điều xấu. 예수님 때문에 욕 먹고 핍박받는 게 복이 있다고 하십니다. Ở trong này có nói rằng cái việc mà bị nhục mạ, bắt bớ, vu cáo bởi vì Đức Chúa Giêsu như vậy thì đó là được phước ạ. 복음 전하는 것 때문에 욕 먹는 게 복이 있다고 하십니다. Chúa có nói rằng là việc mà bị nhục mạ khi lúc mà truyền ra tin lành như vậy thì đó là được phước ạ. 왜요? Tại vì sao ạ? 12절에 Ở trong câu 12, 기뻐하고 즐거워하라 하늘에서 너희의 상이 큽니다. hãy vui mừng hớn hở vì phần thưởng của các con ở trên trời là rất lớn ạ. 하늘에서 Trên trời ạ. 영원한 천국에서요. Ở trên thiên đàng đời đời ạ. 그 핍박과 고난으로 인해서 그리스도 심판대에서 상을 주시겠다고 하시는 거예요. Chúa có nói rằng Chúa sẽ ban phần thưởng cho những cơ đốc nhân nào mà đã chịu sự bắt bớ và khổ nạn 예, vì truyền ra tin lành ạ. 그냥 상이 아닙니다. 상이 큽니다. Và phần thưởng ở đây không phải là chỉ phần thưởng bình thường mà là phần thưởng rất lớn ạ. 그러니까 이 영광과 구원은 너무나 중요한 거예요. Vậy nên là sự cứu rỗi và vinh quang rất là quan trọng ạ. 신약 성경 14권을 기록한 분이 바로 사도 바울입니다.
Người mà đã ghi chép 14 cuốn sách Kinh Thánh Tân Ước đó chính là sứ đồ Phaolô ạ. 복음을 전하는 것 때문에 바울은요 고난을 정말 많이 받았어요. Thực sự là sứ đồ Phaolô đã phải trải qua rất nhiều sự bắt bớ và khổ nạn vì truyền giao tin lành ạ. 심지어 돌 맞아 정신을 의식을 잃었을 때도 있었습니다. Thậm chí là đã có lúc bị người ta ném đá đến mức mà ngất đi và không còn tỉnh táo ạ. 20년 이상을 복음 전하다가 결국 목 잘려서 죽었어요. Ông đã truyền giao tin lành trong suốt 20 năm ạ và cuối cùng đã bị chém đầu chết ạ. 어떻게 그렇게 사실 수 있었을까? Làm thế nào mà Phaolô đã có thể sống được như vậy ạ? 그분의 목표도 바로 이 영광과 상이었습니다. Bởi vì mục tiêu của ông cũng chính là vinh quang và phần thưởng này ạ. 빌립보서 3장 찾겠습니다. Chúng ta mở sách Philip đoạn 3. 빌립보서 3장 14절. Sách Philip đoạn 3 câu 14 ạ. 찾으셨으면 같이 읽겠습니다. Nếu như đã tìm thấy chúng ta cùng đọc với nhau nhé. 표대를 향하여 그리스도 예수 안에서 하나님이 위에서 부르신 부름의 상을 위하여 쫓아가노라. về sự kêu gọi trên cao của Đức Chúa Trời trong Đấng Christ Jesus. 상을 위하여 쫓아가노라. Nhắm mục đích mà theo đuổi để đoạt giải ạ. 표대를 향하여. Nhắm mục đích ạ. 사도 바울의 표대, 사도 바울의 목표는 이 상이었습니다. Mục tiêu và mục đích của sứ đồ Phaolô là gì ạ? Đó chính là phần thưởng ạ. 여러분 사도 바울도요. 사도 요한과 같이 천국을 보고 온 사람이에요. Thưa mọi người, sứ đồ Phaolô cũng giống như sứ đồ Giăng ạ, là những người mà đã được thấy thiên đàng và trở về. 고린도후서 12장에 보면 사도 바울께서 셋째 안을 천국에 갔다 오셨다고 하셨습니다. 12장. Ở trong sách Cô-rinh-tô 2 đoạn 12 thì đã có phân đoạn nói rằng 사도 바울이 천국에 다녀왔다고 했어요. có nói rằng sứ đồ Phaolô thì đã đi lên thiên đàng về ạ. 천국이 실제입니다. Thiên đàng là có thật ạ. 상급과 영광이 실제입니다. Và vinh quang và phần thưởng cũng là có thật ạ. 그러니까 바울께서는 그걸 아시니까요. Và bởi vì sứ đồ Phaolô đã biết được điều đó ạ, 복음을 위해서 그렇게 수고하셨던 거예요. nên là đã chịu vất vả vì tin lành như vậy. 실제니까. Bởi vì nó là thực tế ạ, nó là có thực ạ. 이 상은 영원한 상입니다. Và phần thưởng này là phần thưởng đời đời ạ. 그냥 상 받을 때 박수 치고 끝나는 그런 상이 아니에요. Chứ không phải là cái phần thưởng là khi mà trao giải nhận lấy thì người ta vỗ tay hoan hô cho đâu ạ. 이 영원이라는 것이 좋은 것과 결합이 되면 그보다 좋을 수가 없습니다. Những cái gì mà đời đời như vậy mà được kết nối với cái thứ tốt đẹp ạ, thì không có cái thứ nào tốt hơn nó. 여러분 행복한 순간을 한번 떠올려 보십시오. Mọi người hãy thử nghĩ đến những cái khoảnh khắc mình hạnh phúc đi ạ. 그 순간이 영원히 지속된다라고 상상을 Và 해보세요. chúng ta hãy thử tưởng tượng xem nếu cái khoảnh khắc hạnh phúc đó nó cứ kéo dài mãi mãi đi ạ, 얼마나 좋을까요? thì thích biết bao nhiêu ạ. 반대로 Nhưng mà trái ngược lại, 고통스러운 게 영혼과 결합이 되면 그보다 무서운 게 없는 거예요. nếu như mà cái nỗi đau đớn thống khổ nó kết hợp với cái sự đời đời như vậy thì không có cái gì đau khổ thống khổ hơn điều đó nữa ạ. 사람에게 가장 큰 슬픔을 주는 것이 바로 사별입니다. Cái nỗi buồn, cái điều mà đem lại nỗi buồn lớn nhất cho con người đó chính là cái sự ly biệt ạ, chia ly ạ. Sắp biết ạ. 네, 부모님이 리베라. 돌아가시거나 Ví dụ như bố mẹ qua đời. 여러분 그 슬픔이 영원히 간다고 해보십시오. 진짜 그는 두려운 일입니다. Và mọi người hãy thử nghĩ mà xem nếu như cái nỗi buồn của sự chia ly đó mà nó cứ kéo dài mãi mãi thì sao ạ? 다 사라지는 겁니다. Tất cả mọi cái đều biến mất hết ạ. 이 세상도 그 정욕도 지나가되 Thế gian cùng những dục vọng của nó đều sẽ qua đi ạ. 진짜로 영원히 존재하는 곳은 천국, 지옥이에요. Và cái mà còn tồn tại đời đời đó chính là thiên đàng và địa ngục ạ. 그 천국에서 받는 게 바로 상급 영광입니다. Và cái thứ thứ mà chúng ta sẽ đón nhận được ở trên thiên đàng đó chính là vinh quang và phần thưởng ạ. 상급이라는 주제는 우리에게 너무나 중요해요. Cái chủ đề về phần thưởng là một điều rất quan trọng đối với chúng ta. 자, 그러면 그리스도의 심판대 위에서 구체적으로 어떤 일이 벌어질까요? Nếu vậy thì những cái việc sẽ xảy ra ở trước tòa án của Đấng Christ cụ thể là những việc gì ạ? 네, 먼저 고린도서 5장 다시 본문 돌아가 보겠습니다. Chúng ta mở lại phân đoạn Kinh Thánh gốc hôm nay ạ, sách Cô-rinh-tô 2 đoạn 5 ạ, 10절에 câu 10 ạ. 이는 우리가 다 반드시 그리스도의 심판대 앞에 드러나 각각 선악간에 그 몸으로 행한 것을 따라 받으려 함이라. Vì tất cả chúng ta đều phải trình diện trước tòa án Đấng Christ
để mỗi người nhận lãnh tùy theo điều thiện hoặc ác mình đã làm lúc còn trong thân xác. 여기서 우리는 사도 바울을 포함한 그리스도인들입니다. Chúng ta ở đây là bao gồm sứ đồ Phaolô cùng với tất cả các cơ đốc nhân đã nhận được sự cứu rỗi. 고린도후서 기자거든요. 사도 바울께서. Bởi vì sứ đồ Phaolô chính là ký giả của sách Cô-rinh-tô 2 này. 다 반드시 각각 이 반드시 일어날 일이라는 거예요. Vì tất cả chúng ta đều phải, bởi vì đây là cái việc nhất định sẽ xảy ra. 그리스도의 심판대 앞에 드러난다는 겁니다. 우리의 모든 삶이 드러나. Phải trình diện trước tòa án Đấng Christ, tức là mọi đời sống của chúng ta, mọi việc chúng ta đã làm đều sẽ bị phơi bày ra hết ạ. 각각 선악간의 그 몸으로 행한 것을 따라 받으려 함이라. Để mỗi người nhận lãnh tùy theo điều thiện hoặc ác mình đã làm lúc còn trong thân xác ạ. 자, 여기 이거 기억해 두세요. Chúng ta hãy ghi nhớ điều này ạ. 선악간의 그 몸으로 행한 것, 이게 두 글자로 줄이면 공력입니다. 공력. Điều thiện hoặc điều ác mình đã làm lúc còn trong thân xác, rút gọn ngắn thành hai chữ ấy, thì nó chính là công trình ạ. 무엇이라고요? Là gì ạ? 공력. Công trình ạ. 예, 이제 고린도전서 3장 가보겠습니다. Chúng ta mở sách Cô-rinh-tô nhất đoạn 3. 이제 그리스도의 심판대 위에서 실제로 이렇게 이런 일이 벌어집니다. Đây là những cái sự việc trên thực tế sẽ xảy ra ở trước tòa án của Đấng Christ ạ. 백보자 심판이 죄인들의 형벌을 심판하는 심판이었다면요. Nếu như tòa án ngai trắng là nơi sẽ đưa ra sự phán xét về những cái hình phạt cho những người chưa nhận được sự cứu rỗi, 예, 여기 그리스도의 심판대는 상을 주시는 심판대예요. thì tòa án của Đấng Christ ở đây là sự phán xét để ban thưởng ạ. 12절에 Câu 12. 고린도전서 3장 12절. Cô-rinh-tô nhất đoạn 3 câu 12 ạ. 만일 누구든지 금이나 은이나 보석이나 나무나 풀이나 짚으로 이 터 위에 세우면 Nếu ai dùng vàng, bạc, đá quý, gỗ, cỏ khô hay rơm rạ để xây trên nền ấy. 예, 우리가 이해하기 쉽도록요. 신앙생활을 집 짓는 곳으로 설명을 해 주십니다. Để cho chúng ta dễ hiểu thì sách Kinh Thánh đang giải thích cho chúng ta rằng cái việc chúng ta thực hiện đời sống đức tin là giống như việc xây một căn nhà. 이 재료가 여기 6개 나오는데요. Ở trong này thì có xuất hiện 6 nguyên vật liệu ạ. 크게 두 부류로 이렇게 나눠집니다. Và 6 nguyên vật liệu này thì có thể được chia thành hai loại ạ. 금은 보석, 나무, 풀, 집. Vàng, bạc, đá quý, rồi cái thứ hai là gỗ, cỏ khô, rơm rạ. 예, 이 터 위에 세우면 Nếu xây trên nền ấy ạ, 이 터가 무엇이냐면요. nền này là gì ạ? 11절입니다. Ở trong câu 11 ạ. 뒤에 Phía sau ạ. 이 터는 곧 예수 그리스도시라. Nền móng ấy chính là Đức Chúa Giêsu Christ ạ. 이 터는 곧 예수 그리스도시라. Vì nền móng ấy chính là Đấng Christ. 그러니까 예수님의 보혈로 구원받은 사람은요. Tức là những người đã nhận được sự cứu rỗi bởi huyết của Đức Chúa Giêsu ạ. 예, 구원받기 전에 삶은 다 지나갔어요. 계산 안 하셔요. Cái cuộc sống trước khi nhận được sự cứu rỗi thì đã qua hết rồi, không có tính toán lại nữa ạ. 이전 것은 지나갔으되. Những gì cũ đã qua ạ. 예, 그런데 구원받은 이후부터는요. Nhưng mà sau khi nhận được sự cứu rỗi ạ, 그 모든 삶, 우리가 시간, 물질 이런 것들 어떻게 썼는지 그게 이제 집 쌓는 것처럼 지금 그렇게 쌓이고 있는 거예요. thì mọi đời sống của chúng ta đã dùng cái thời gian vật chất mà mình đã có như thế nào trong công việc gì đó thì nó giống như là cái việc xây nhà lên như vậy ạ. 지금은 우리가 서로 정확히 모릅니다. Bây giờ thì chúng ta không biết được chính xác, 그리스도의 심판대 위에서 정확하게 드러나는 거예요. nhưng mà khi đứng trước tòa án của Đấng Christ như vậy thì mọi thứ đều sẽ được phơi bày rõ ràng ạ. 13절에 Ở trong câu 13 각각 공력이 나타날 터인데 thì công trình của mỗi người sẽ được tỏ ra. 예, 아까 우리 공력이 뭐였죠? Công trình lúc nãy là tóm rút gọn của cái câu gì đấy ạ? 예, 우리가 선악간에 우리 몸으로 행한 것들. Đó là những cái điều ác, điều thiện mình đã làm lúc còn trong thân xác đấy. 이제 그게 모든 게 다 드러나는 거예요. Và bây giờ lúc đấy tất cả mọi cái thứ đó đều sẽ phơi bày ra hết ạ. 그날이 Và ngày ấy ạ, ngày ấy 예, 우리가 심판받는 날입니다. là cái ngày phán xét đấy. 주님 공중재림하시는 그날입니다. Là cái ngày mà Chúa tái lâm ở trên không trung ạ. 예. 그날이 공력을 밝히리니 Ngày phán xét sẽ làm rõ công trình đó ạ. 이는 불로 나타내고 그 불이 각 사람의 공력이 어떠한 것을 시험할 것임이니라. Nó sẽ bị phơi bày trong lửa và lửa sẽ thử nghiệm giá trị công trình của mỗi người. 불이
사람에게 지나가는 게 아닙니다. Lửa này không phải là đi qua người đâu ạ. 불이 그 사람의 공력이 어떠한 것을 시험할 것입니다. Mà lửa này sẽ thử nghiệm xem cái công trình của người đó là như thế nào ạ. 자, 이제 불이 지나갔어요. Bây giờ lửa đã qua rồi, đi qua. 14절에 Ở trong câu 14 ạ. 만일 누구든지 그 위에 세우는 공력이 그대로 있으면 상을 받고 Nếu công trình của ai xây trên nền được tồn tại thì người ấy sẽ nhận được phần thưởng. 누구든지 공력이 불타면 해를 받으리니 그러나 자기는 구원을 얻되 불 가운데서 얻은 것 같으리라. Còn nếu công trình của người nào bị thiêu hủy thì sẽ mất phần thưởng. Về phần người ấy sẽ được cứu nhưng dường như qua lửa. 예, 우리 신앙생활이 집을 쌓는 과정과 같습니다. Đời sống đức tin của chúng ta giống như một quá trình chúng ta xây nhà vậy ạ. 금, 은, 보석으로 쌓을 수도 있고요. Chúng ta cũng có thể xây nhà bằng vàng, bạc và đá quý ạ. 나무나 풀, 지프로도 쌓을 수 있는데 Nhưng chúng ta cũng có thể xây nhà bằng cái vật liệu là gì nhỉ? Gỗ, cỏ và rơm dạ. 그리스도의 심판대 위에 딱 섰을 때에 Khi mà chúng ta đứng ở trước tòa phán xét của tòa án của Đấng Christ ạ, 나무나 풀이나 지프로 세웠던 것들은 그냥 다 사라져 thì 버렸습니다. tất cả những cái công trình nào mình xây dựng bằng gỗ, cỏ và rơm dạ thì sẽ đi qua hết ạ. 그러니까 남는 게 없는 거예요. Không còn đọng lại cái gì ạ. 상 받을 게 없는 거예요. Không có cái gì để nhận được phần thưởng ạ. 반대로 Nhưng mà trái ngược lại ạ. 금은 보석으로 세웠던 그 시간은요. Nhưng mà những cái khoảng thời gian mà chúng ta đã xây bằng vàng bạc đá quý thì sao ạ? 불이 지나가도 남으니까 그게 다 상으로 되는 거예요. Thì dù lửa đã qua đi chăng nữa nó vẫn còn, nên là cái đó nó sẽ trở thành phần thưởng cho mình ạ. 그러면 나무나 풀이나 지프로 집을 세운다는 게 무엇일까요? Vậy thì cái việc mà xây nhà bằng cái vật liệu là gỗ, cỏ và rơm rạ thì đó là gì ạ? 우리가 신앙생활을 하는데 Nếu chúng ta thực hiện đời sống đức tin ạ, 나무나 불이나 지프로 세운 것은 이거는 아무 의미가 없는 겁니다. thì cái việc mà xây nhà bằng gỗ, cỏ và rơm rạ như vậy thì nó chẳng có ý nghĩa gì 왜 cả. 하나님의 상을 주시지 않아요? Đức Chúa Trời sẽ không ban thưởng cho ạ. 그게 무엇일까? Và những cái đó là gì ạ? 그중에 가장 큰 것은요. Và trong đó cái thứ lớn nhất là gì ạ? 하나님의 일을 하는 동기가 사람에게 보이려고 하는 것입니다. Đó là cái động cơ làm công việc của Chúa là để thể hiện cho người ta thấy ạ. 봉사를 했어요. Mình đã phục vụ rồi. 근데 하나님께 보이려고 한 게 아니에요. Nhưng mà không phải là làm để cho Đức Chúa Trời thấy ạ, 사람에게 보이려고 한 거예요. mà để cho người khác thấy, để cho con người thấy ạ. 내 영웅 심리로. Để cho vì cái lòng gì ạ? 영웅, 안홈. 영웅이 되고 싶어서. Bởi vì muốn làm anh hùng, trở thành anh hùng ạ. 그건 상이 없습니다. Nhưng cái như vậy thì sẽ không có phần thưởng đâu ạ. 동기가 하나님 사랑이 아니었거든요. Bởi vì động cơ thực hiện điều đó không phải là yêu mến Đức Chúa Trời ạ. 마태복음 6장입니다. Chúng ta mở sách Matthew đoạn 6 ạ. 1절에 Câu 1 ạ. 마태복음 6장 1절에서 4절 읽어주세요. Sách Matthew đoạn 6 từ câu 1 đến câu 4 ạ. Hãy thận trọng khi làm việc từ thiện, đừng nhằm phô trương trước mặt mọi người. Nếu không, các con chẳng được phần thưởng gì từ Cha các con ở trên trời. Vậy khi con làm việc từ thiện, đừng thổi kèn trước mặt mình như những kẻ đạo đức giả làm trong nhà hội và ngoài đường phố để được người ta khen ngợi. Thật ta bảo các con, những kẻ ấy đã nhận được phần thưởng của mình rồi. Nhưng khi con làm việc từ thiện, đừng cho tay trái biết tay phải làm gì, để việc từ thiện của con được kín đáo và Cha con đấng thấy trong nơi kín đáo sẽ ban thưởng cho con. 예수님 말씀입니다. Đây là lời mà Đức Chúa Giêsu đã phán. 신앙의 동기가 얼마나 중요한지 알려주십니다. Chúa cho chúng ta biết được rằng cái động cơ để thực hiện đời sống đức tin là quan trọng biết bao nhiêu. 사람에게 보이려고 하지 마라. Đừng có làm để phô trương cho người ta thấy. 그 사람은 이미 상을 받았다. Vì người làm phô trương trước mặt người ta như thế vậy thì đã được nhận phần thưởng rồi. 누구에게요? Phần thưởng từ ai ạ? 사람들에게요. Từ con người ạ. 그러니까 사람들에게 보이려고 했기 때문에 사람들이 칭찬해 줄 수 있고 박수 쳐 줄 수 Bởi vì 있습니다. làm như vậy để cho người ta thấy như vậy nên là người ta có khen rồi và người ta vỗ tay rồi. 상을 받은 거죠. Đấy là đã nhận được phần thưởng 그 rồi. 사람이 원하는 대로. Theo đúng như cái điều người đó muốn ạ. 근데 하나님이 주실 상은 없는 거예요. Nhưng mà không có phần thưởng Đức Chúa Trời ban ạ. 동기가 하나님을 위한 게 아니었기 Bởi 때문에 vì động cơ làm điều đó không phải là bởi vì Chúa ạ. 우리가 신앙생활을 할 때요. Khi chúng ta thực hiện đời sống đức tin ạ, 동기는 động cơ ạ 하나님 사랑에 대한 보답입니다. là để báo đáp tình yêu thương của Chúa ạ. 사람에게 보이려고 하는 게 아니에요. Chứ không phải là để cho con người thấy ạ. 그 모든 것들은 다 헛수고입니다. Bởi vì cái việc mà để cho người thấy như vậy thì mọi sự vất vả của nó đều là sự vất vả vô ích ạ. 헛수고입니다. Là sự vất vả vô ích đấy ạ. 상이 없거든요. Không có phần thưởng bởi vì không có phần thưởng ạ.
그러니까 진짜 예수님께서는 우리가 하나님께 상을 얻기를 원하시는데 Vậy nên Đức Chúa Giêsu thì mong muốn chúng ta nhận được phần thưởng ạ. 그렇게 하지 말아라. Chúa nói rằng đừng có làm như vậy. 은밀한 중에 보시는 너희 아버지께서 갚으시리라. Vì cha của con đấng thấy trong nơi kín đáo sẽ ban thưởng cho con ạ. 그래서요. Vậy nên ạ, 드러나지 않는 선행이 많은 게 참 좋은 겁니다. thế nên nếu như mà có nhiều việc lành ạ, chưa bị lộ ra, người ta chưa thấy ạ, thì là điều tốt ạ. 다른 사람들은 모르는 나만의 선행. Những cái việc lành mà người khác không biết chỉ mình biết ạ. 주님을 사랑으로 했던 봉사들. Là những cái công việc phục vụ mà mình đã làm bởi vì yêu mến Chúa. 형제자매들을 챙겨줬던 것들. Những cái việc là chăm sóc cho các anh chị em này. 지금은 가려져 있습니다. Bây giờ thì bị khỏa lấp đi ạ, che lấp đi ạ. 근데 그리스도의 심판 때에서 드러난다고 하셨습니다. Nhưng trước tòa án của Đấng Christ thì sẽ được phơi bày ra, 네, 드러납니다. bày tỏ ra hết ạ. 여러분, 이 말씀과 짝이 되는 말씀이 저는 골로새서 3장이라고 생각합니다. Và thầy thì nghĩ rằng cái câu kinh thánh á, đi đôi cùng với câu kinh thánh này là ở trong sách gì thầy? 골로새 3장 Cô-lô-xe 찾겠습니다. đoạn 3, chúng ta cùng tìm nhé. Cô-lô-xe đoạn 3. 23절, 24절. 3 câu 22, câu 23 và câu 24 ạ. 골로새서 3장 23절, 24절. Cô-lô-xe đoạn 3 câu 23, câu 24 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 무슨 일을 하든지 마음을 다하여 죽게 하듯 하고 사람에게 하듯 하지 말라. 이는 유업의 상을 죽게 받을 줄 알미니 너희는 주 그리스도를 섬기느니라. 예, 가정생활, 직장생활의 지침을 알려주시면서요. 성경이 Trong sách kinh thánh 가정생활, 직장생활의 지침을 알려주시는데 thì cho biết được cái chỉ chim là gì thầy? Cái phương châm để mình thực hiện cái đời sống ở gia đình hoặc là ở công sở ạ. 무슨 일을 하든지 Dù có làm bất cứ việc gì đi chăng nữa 사람들에게 하는 것처럼 하지 말고 주님께 하듯 해라. thì cũng hãy làm như làm cho Chúa chứ không phải là làm cho người ta. 일을 할 때도 주님 앞에서 하는 것처럼요. Giống như việc khi mà làm việc như vậy thì là làm như trước mặt Chúa. 남편을 섬기는 것도 주님께 하는 것처럼요. Rồi cái việc mà phục vụ chồng như là phục vụ Chúa. 아내를 사랑하는 것도 주님이 나를 사랑하시는 것처럼요. Rồi yêu thương vợ giống như là Chúa đã yêu thương mình ạ. 내가 주님께 하듯 하면 Giống như mình làm cho Chúa như vậy. 24절에 Câu 24 ạ. 유업의 상을 죽게 받을 줄 알미니. Biết rằng anh em sẽ nhận được cơ nghiệp từ Chúa làm phần thưởng ạ. 예, 우리 신앙의 동기는 주님이어야만 합니다. Động cơ thực hiện đời sống đức tin của chúng ta phải là Chúa ạ. 그게 영원히 남는 거예요. Bởi vì cái đó thì mới còn đọng lại đời đời ạ. 그리고 물론 구원받은 이후에 죄 가운데 보낸 시간들은 상이 없을 겁니다. Và hiển nhiên sau khi nhận được sự cứu rỗi, những cái khoảng thời gian chúng ta sống ở trong tội lỗi thì hiển nhiên không có phần thưởng ạ. 그리고 하나님 뜻대로 살지 않았던 시간들도 그냥 계산이 안 될 겁니다. 사라지는 거예요. Rồi những cái khoảng thời gian chúng ta sống không theo như ý muốn của Chúa thì cũng sẽ không được tính toán ạ. Không có phần thưởng ạ. 아브라함의 조카 롯이 있습니다. Abraham thì có một người cháu tên là Lot ạ. 롯도요. 아브라함이 하나님 말씀을 쫓아갈 때 같이 쫓아서 갔어요. Khi mà Abraham đi theo lời của Đức Trời thì Lot cũng đã đi theo Abraham ạ. 그런데 롯은 결국 소돔성으로 들어갔습니다. Nhưng mà cuối cùng thì Lot đã đi vào thành Sodom ạ. 거기서 Và ở 소돔 đó 사람들처럼 살았어요. Lot đã sống giống như những người ở trong thành Sodom ạ. 네, 근데 마음에 평강은 없었습니다. Mà trong lòng thì không có sự bình an ạ. 그리스도인이 구원받은 사람이 구원 안 받은 사람처럼 살면 마음에 평강이 있을 수가 없습니다. Cơ đốc nhân, những người đã nhận được sự cứu rỗi ấy, thì khi mà sống giống như hình ảnh của những người thế gian thì trong lòng tuyệt đối không thể nào có được cái sự bình an ạ. 그러죠. Đúng không ạ? 그러니까 그 소돔성에서 평강 없이 살다가요. Vậy nên là khi mà Lot sống ở trong thành Sodom mà không có sự bình an như vậy, 그 소돔성이 불과 유황비로 멸망을 했을 때 và lúc mà Chúa phán xét thành Sodom đó bằng lửa và lưu huỳnh ạ, 그 소돔성에 있는 자기의 것을요 아무것도 가져오지 못했어요. thì Lot đã không thể mang được theo bất cứ một cái điều gì mà Lot đã có được ở trong thành Sodom ạ. 그냥 롯과 아내와 두 딸만 나왔습니다.
Chỉ có Lót, vợ của Lót và hai con gái được ra khỏi thành đó. 게다가 아내는 뒤를 돌아봐가지고요 소금 기둥이 됐어요. Và cộng thêm vào đó, vợ của Lót bởi vì ngoái lại nhìn đằng sau nên đã biến thành tượng muối. 예, 정확하게 그리스도의 심판대를 그림으로 보여주신 거라고 생각합니다. Và thầy thì nghĩ rằng cái câu kinh thánh đó nó giống như đang vẽ ra cho một bức tranh cho chúng ta thấy được cái hình ảnh của cơ đốc nhân khi đứng ở trước tòa án của Đấng Christ ạ. 롯은 Lót ạ, 아무것도 남기지 못했어요. đã không đọng lại được một thứ gì ạ. 하나님께서 시간을 주셨는데, Mặc dù Đức Chúa Trời đã ban cho Lót thời gian ạ, 생명을 주셨는데, đã ban cho Lót sinh mạng ạ. 그가 주님 뜻대로 살 수 있는 모든 것들을 공급해 주셨는데요. Và Ngài cũng đã cung cấp tất cả mọi thứ cho Lót để Lót có thể thực hiện được đời sống đức tin ạ. 세상 사람들처럼 살았기 때문에 Nhưng bởi vì Lót lại sống giống như hình ảnh của người thế gian ạ, 아무것도 남기지 못했습니다. nên là đã không để lại được một cái thứ gì ạ. 우리도 그러면 안 됩니다. Chúng ta mà như vậy thì không được ạ. 그러면 영원한 상이 되는 게 무엇이냐? Vậy thì cái gì sẽ trở thành phần thưởng đời đời ạ? 예, 금, 은, 보석으로 지은 겁니다. Đó chính là những cái mà mình xây dựng bằng vàng, bạc và đá quý ạ. 그러면 금, 은, 보석으로 짓는다는 게 무엇일까요? Vậy thì cái việc mà xây dựng bằng vàng, bạc và đá quý là những cái gì ạ? 예, 베드로전서 1장에 설명이 되어 있습니다. Ở trong sách Phi-rơ nhất đoạn 1 thì có giải thích rồi đấy ạ. 베드로전서 1장 찾겠습니다. Chúng ta mở sách Phi-rơ nhất đoạn 1 ạ. 7절. Câu 7 ạ. 금이 이겁니다. 금. Vàng trước ạ. (1장 7절) Phi-rơ nhất đoạn 1 câu 7 ạ. 너희 믿음의 시련이 불로 연단하여도 없어질 금보다 더 귀하여 예수 그리스도에 나타나실 때에 칭찬과 영광과 존귀를 얻게 하려 함이라. Để đức tin của anh em sau khi được thử nghiệm sẽ quý hơn vàng, dù vàng đã được thử lửa vẫn có thể hư hoại, đem lại sự ca ngợi, vinh quang và tôn trọng khi Đức Chúa Jesus Christ hiện đến. 불로 시련, 믿음의 시련, 불로 연단. Đức tin của anh em sau khi được thử nghiệm 예, 보통 và 금하면요. được thử lửa ạ. 예, 금하면 믿음을 말합니다. 믿음. Vàng, dù vàng đã được thử lửa. Nói đến vàng ở đây là tượng trưng cho đức tin đấy ạ. 예. 그러니까 믿음으로 살아가는 모든 삶은 다 상이 되는 거예요. Tức là mọi cái đời sống mình sống bằng đức tin đó đều sẽ thành phần thưởng ạ. 그런데 믿음은 어디에서 옵니까? Mà đức tin thì đến từ đâu ạ? 믿음은 들음에서 납니다. Đức tin đến từ việc người ta nghe. 하나님 말씀을 듣는 데서 믿음이 옵니다. Nghe lời của Đức Trời thì lúc đấy là có được đức tin. 그러니까 말씀을 듣고 그 말씀대로 믿음대로 살아가는 모든 삶이 상이 되는 거예요. Thế là mọi cái đời sống chúng ta nghe lời của Chúa rồi làm theo lời đó bằng đức tin như vậy thì nó sẽ trở thành phần thưởng cho chúng ta. 가정 생활도요. Kể cả trong đời sống gia đình ạ. 예를 들면 Ví dụ ạ, 이 성경에서는 ở trong sách Kinh Thánh ạ, 아내들에게 남편에게 복종하라고 말씀하셨습니다. có nói rằng hỡi những người vợ hãy thuận phục chồng mình ạ. 예, 이 말씀의 근거에서 아내가 남편 뜻에 순종하며 살아가는 그 삶, 그게 상이 되는 거예요. Thế thì người vợ nào căn cứ dựa trên lời Kinh Thánh đó rồi đem theo đức tin và vâng phục làm theo như vậy, thuận phục chồng của mình thì cái đời sống đó sẽ thành phần thưởng ạ. 남편에게는 그리스도께서 교회를 사랑하시는 것처럼 아내를 사랑하라고 하셨습니다. Và Chúa có phán với những người làm chồng rằng hỡi những người làm chồng hãy yêu thương vợ mình như 예수님이 교회를 사랑하신 것처럼. như Đức Chúa Giêsu đã yêu thương hội thánh ạ. 우리가 교회 구성원인데요. Chúng ta là những thành viên của hội thánh ạ. 우리가 부족한 게 얼마나 많습니까? Chúng ta có biết bao nhiêu điều thiếu sót ạ. 우리에게 연약함이 얼마나 많습니까? Và chúng ta có biết bao nhiêu sự yếu đuối ạ. 그래도 주님은 우리를 사랑하시고 기다려 주십니다. Dù như vậy Chúa vẫn yêu thương chúng ta và chờ đợi chúng ta. 어떻게든 우리를 일으켜 주셔서 주님 뜻대로 살아가도록 도와주십니다. Và Ngài giúp đỡ làm bằng mọi cách để cho nâng đỡ chúng ta để chúng ta có thể sống được theo như ý muốn của Chúa. 그런 것처럼 Giống như vậy ạ. 내 아내가 좀 부족해도 Dù vợ của mình có thiếu sót đi chăng nữa 받아주고 thì cũng tiếp nhận ạ, 사랑해주고 yêu thương ạ, 희생하고 hy sinh ạ. 예, 그런 것들이 다 상이 되는 거예요. Tất cả những cái đó đều sẽ trở thành phần thưởng ạ. 내가 직장 생활할 때요. Hay khi mà mình sống cái đời sống ở công sở ạ. 주님의 영광을 위해서 주님 앞에서 직장 생활하는 거요. 다 상이 됩니다. Nếu như mà mình sống và làm việc thực hiện cái đời sống công sở đó như là làm cho Chúa và phục vụ Chúa như vậy thì nó sẽ đều trở thành phần thưởng ạ. 예, 그 내 직장의 빛과 소금이 되기 위해서 Và để mình có thể trở thành muối và ánh sáng cho nơi mình làm việc ạ. 정직하게 성실하게 일하는 그게요 상이 됩니다. Thì cái việc mà mình sống làm việc một cách chính trực và
siêng năng như thế thì nó đều sẽ trở thành phần thưởng. 예, 주님의 영광을 위해서 한 거니까요. Bởi vì làm vì vinh quang của Chúa nên mới thế. 믿음으로 한 거니까요. Và bởi vì thực hiện bằng đức tin nên thế ạ. 또 어려움과 고난이 있지만 Rồi mặc dù có cái khó khăn và khổ nạn ạ. 정말 마음에 큰 상처가 있지만 Mặc dù trong lòng đã bị tổn thương nặng ạ. 그래도 믿음을 가지고 내가 신앙생활을 계속한다면 Nhưng mà dù vậy mình vẫn đem theo đức tin và tiếp tục thực hiện đời sống 예, tin. 그것도 상이 될 겁니다. Thì cái điều đó cũng sẽ thành phần thưởng ạ. 히브리서 11장에 보면 믿음으로 사는 게 무엇인지 정확히 자세히 나와 있어요. Ở trong sách Hebrew đoạn 11 ạ thì có nói chi tiết cụ thể về việc mà thực hiện đời sống bằng đức tin là như thế nào. 그러죠? Đúng không ạ? 뭐 예를 들면 노아가 나옵니다. Ví dụ như là xuất hiện Noe ạ. 예, 방주를 지으면서 의를 사람들에게 전파했어요. Trong 하나님의 lúc 뜻을. mà Noe đóng con tàu thì Noe đã truyền giao về sự công chính của Đức Chúa Trời ạ. 마찬가지로 Tương tự như vậy, 우리가 복음을 전하면서 khi mà chúng ta truyền giao tin lành, 교회를 섬기고 교회 안에서 우리가 함께 봉사하고 희생할 때 그게 믿음으로 사는 거예요. khi mà chúng ta phục vụ vất vả và chịu hy sinh cho hội thánh như thế vậy thì cái đó nó sẽ trở thành phần thưởng ạ. 히브리서 11장 보면요. Ở trong sách Hebrew đoạn 11 ạ. 거기 나오는 분들이 잘못된 점도 분명히 있거든요. Thì những cái người được xuất hiện ở trong đoạn 11 đó rõ ràng họ cũng có những cái điều sai trái ạ. 근데 그분들의 잘못은 히브리서 11장에서는 기록이 다 빠져 있습니다. Nhưng mà những cái điều mà họ đã làm sai trái đó thì đã bị loại ra hết, không có được ghi vào trong sách Hebrew đoạn 11 đó. 그러니까 나무, 풀, 짚으로 지었던 그 모든 것들은 다 사라져 있어요. Tức là tất cả những cái xây dựng bằng gỗ, cỏ và rơm rạ như vậy thì đều biến mất hết ạ, không còn nữa. 네, 그 히브리서 11장도 그리스도의 심판 때의 예표가 된다고 저는 생각합니다. Và thầy thì nghĩ rằng ở Hebrew đoạn 11 đó cũng là một cái dấu hiệu 미주터. cái ví dụ thật về những cái điều sẽ xảy ra ở trong tòa án Đấng Christ ạ. 예, 여러분 믿음으로 사는 그 삶이요 영원한 상급을 받게 되는 거예요. Thưa mọi người, mọi cái đời sống mà chúng ta sống bằng đức tin như vậy đều sẽ biến thành phần thưởng ạ. 그래서 어떻게든 우리는 믿음에서 성장해야 합니다. Vậy nên là chúng ta phải làm bằng mọi cách để đức tin của mình được tăng trưởng ạ. 네, 말씀을 더 자주 들으시고요. Phải lắng nghe bài giảng kỹ hơn nữa. 주님 몸된 교회 안에 꼭 거하세요. Rồi nhất định hãy cứ ở trong hội thánh thân thể của Chúa ạ. 자, 그리고 이제 은입니다. 은. Rồi tiếp theo là bạc ạ, bạc. 베드로전서 Chúng ta mở sách Phi-rơ nhất 1장 18절 19절입니다. đoạn 1 câu 18 câu 19 ạ. 너희가 알거니와 너희 조상의 유전한 망령된 행실에서 구속된 것은 은이나 금같이 없어질 것으로 한 것이 아니요 오직 흠없고 점없는 어린 양 같은 그리스도의 보배로운 피로 한 것이니라. Vì anh em biết rằng không phải nhờ vào những vật dễ hư hoại như bạc hoặc vàng mà anh em được chuộc khỏi lối sống phù phiếm từ tổ tiên mình trở lại, nhưng bởi huyết báu của Đấng Christ, như huyết của chiên con không khuyết tật, không tì vết. 여기 18절 보시면 Chúng ta nhìn vào trong câu 18 ạ. 구속된 것은 하고 금보다 은이 먼저 나왔습니다. Những vật không phải nhờ vào những vật dễ hư hoại như bạc hoặc vàng ạ mà anh em được chuộc ạ. Cái bạc xuất hiện trước ạ. 네. 은은요. Bạc ở đây ạ, 이 구속, 죄사함과 연결이 됩니다. được kết nối với sự cứu chuộc, sự chuộc tội ạ. 구원받는 거요. Đó là việc nhận được sự cứu rỗi đấy ạ. 그 출애굽기 26장에 성막이 나오는데요. Ở trong sách Xuất Ai Cập ký đoạn 26 thì có xuất hiện đền tạm ạ. 그 성막의 벽이 되는 그 널판을 이렇게 땅에 박아 놓을 때 은받침 위에다가 박습니다. 그거. Và khi mà đóng cái đền tạm như vậy thì người ta dùng những cái tấm ván để đóng xuống mặt đất ạ. Và ở dưới mặt ở cái trên tấm ván đó thì người ta đục ra những cái lỗ mộng bằng bạc ạ. 예, 널판은 우리 성도 한 사람의 그림자가 되고요. Tấm ván này chính là hình bóng của từng thánh đồ một ạ. 우리가 이렇게 서 있을 수 있는 이유, 우리가 교제 안에 서 있을 수 있는 이유는 예수 그리스도의 보혈이잖아요. 구속. Lý do mà chúng ta có thể được đứng vững ở trong sự thông công ở trong Chúa như thế này, đó chính là nhờ gì thầy? 구속. Nhờ sự cứu chuộc ạ, 피로. nhờ huyết của Đức Chúa Giêsu ạ. 그러니까요. Vậy nên ạ, 복음이 전해지는데 수고하고 희생한 모든 것들은 상이 되는 겁니다. mọi cái sự vất vả và hy sinh chúng ta hy sinh vì tin lành như thế vậy đều sẽ còn đọng lại và sẽ trở thành phần thưởng ạ. 예, 우리 그리스도인들이 믿음의 간증을 하고요. Cơ đốc nhân chúng ta làm chứng bằng đức tin ạ. 전도하려고 노력을 하고요. Chúng ta cố gắng nỗ lực để truyền giảng ạ. 전도하려고 선한 일, 이렇게 베푸는 일을 하고. Rồi cũng làm những cái việc lành cho người ta để truyền giải cho người ta. 그만 좀 하라고 해도 그래도 복음을 전하는 그 수고 분명히 상이 됩니다.
Rồi những cái sự vất vả mà mặc dù người ta đã nói rằng hãy dừng lại đi nhưng mình vẫn cứ tiếp tục truyền giảng cho người ta. 전도 집회에 동참하는 것도 상이 됩니다. Thì cái sự vất vả đó cũng sẽ trở thành phần thưởng và cái việc mình tham gia vào hội thảo kinh thánh cũng sẽ thành phần thưởng ạ. 야, 우리 한우익 교회가 올해요. 전도 집회 15번을 했습니다. Năm vừa rồi của Hội Thánh Hà Nội chúng ta là đã tổ chức 15 lần hội thảo kinh thánh ạ. 외부 집회까지 해서요. Tính cả những hội thảo kinh thánh ở ngoại tỉnh ạ. 같이 기도해 주신 분들이 있습니다. Cũng đã có những anh chị em đã cùng cầu nguyện. 네, 다 상이에요. Tất cả những cái điều đó đều thành phần thưởng đấy. 물질로 지원해 주신 분도 있습니다. Cũng có những anh chị em đã hỗ trợ bằng vật chất ạ. 예, 그것도 상입니다. Và cái đó cũng sẽ thành phần thưởng ạ. 같이 봉사하고 수고해 주신 분들이 많습니다. Có nhiều anh chị em đã cùng nhau chịu vất vả và hy sinh ạ. 잘하셨습니다. Mọi người đã làm tốt 하늘의 ạ. 영원한 상급을 쌓으셨습니다. Mọi người đã tích lũy được phần thưởng của mình ở trên thiên đàng rồi đấy ạ. 그게 은이요, 은. Đấy chính là bạc ạ. 올해 우리가 수양회도 있었습니다. Chúng ta cũng đã tổ chức hội thảo kinh thánh mùa hè. 기억나시죠, 수양회? Hội tu dưỡng mùa hè mọi người nhớ chứ ạ? 참 고생 많으셨습니다. Thực sự đã rất vất vả. 네, 그때 수고하셨던 그 수고들, 희생들 다 계산돼서 상으로 받으실 거예요. Tất cả mọi sự vất vả và sự hy sinh của mọi người lúc đó đều sẽ được Chúa tính toán lại và ban thưởng cho ạ. 복음을 위한 그 수고는 반드시 하나님이 상급으로 영원하게 갚아주십니다. Những cái sự vất vả vì tin lành nhất định Đức Chúa Trời sẽ đã đáp lại cho chúng ta bằng phần thưởng đời đời ạ. 네, 그리고 이제 보석으로 지은 집이죠, 보석. Rồi nhà được xây bằng vật liệu là đá quý ạ. 보석은 Đá quý ạ. 예, 바로 성도들, 우리 구원받은 그리스도인들을 의미합니다. Là tượng trưng cho các cơ đốc nhân, tức là chính các thánh đồ đã nhận được sự cứu rỗi đấy ạ. 예, 베드로전서 2장 4절입니다. Sách Phi-rơ nhất ạ, 2 câu 4 ạ. 사람에게는 버림받아 되었으나 하나님께는 택하심을 입은 보배로운 산 돌이신 예수에게 나와. Hãy đến gần Ngài là hòn đá sống bị loài người loại ra, nhưng được Đức Chúa Trời chọn lựa và quý trọng. 예, 예수님이 보배로운 산 돌이라고 하셨는데요. Ở trong này thì có nói Đức Chúa Giêsu chính là hòn đá quý và sống ạ. 보배로운 돌 두 글자로 줄이면 무엇입니까? Hòn đá quý sống thì Rút gọn lại thành hai chữ là chữ gì ạ? 보석입니다. Là đá quý ạ. 예, 우리 예수님은 살아계신 정말 만국의 보배가 되신 분이에요. 너무나 귀한 분이세요. Đức Chúa Giêsu là một đấng thực sự rất là quý giá, Ngài trở thành đá quý trong muôn dân ạ. 그리고 5절에 보면 너희도 산 돌같이. Trong câu 5 ạ. Hãy để Ngài sử dụng anh em như những hòn đá sống ạ. 예, 우리 그리스도인들도 보석들입니다. Và các cơ đốc nhân chúng ta cũng chính là những đá quý ạ. 우리가 그냥 이렇게 보면 평범한 사람들 같은데요. Khi mà chúng ta nhìn vào nhau như này chúng ta thấy là chỉ giống như những người tầm thường ạ. 하나님이 보실 때는요. Nhưng mà khi mà Đức Chúa nhìn vào ạ, 나는 여호와 보시기에 존귀한 자라. tôi được tôn trọng dưới mắt Đức Giê-hô-va. 예, 우리 그리스도인들이 보석입니다. Các cơ đốc nhân chúng ta chính là đá quý ạ. 그래서 말라기 3장에 보면 Vậy nên ở trong sách Ma-la-chi đoạn 3, 예, 우리를 영원한 기업, 우리 그리스도인들이 하나님의 특별한 소유라고 하셨는데요. thì ở trong sách Ma-la-chi đoạn 3 này có ghi chép rằng các cơ đốc nhân chính là những cơ nghiệp riêng quý giá của Ngài ạ. 그 특별한 소유가 영어 버전으로는 보석입니다. Mà cơ nghiệp riêng này thì theo tiếng Anh được dịch ra thành đá quý ạ. 그러니까 보석으로 지은 집이라는 것은요. Vậy nên là cái việc mà cái căn nhà mà được xây dựng bằng đá quý 예, 형제 자매들을 섬긴 거예요. thì đó là chỉ về việc là chúng ta phục vụ các anh chị em ạ. 그게 또 영원한 상이 됩니다. Và những cái việc phục vụ đó nó cũng sẽ còn lại là phần thưởng đời đời ạ. 내가 모임을 할 때 가정을 개방하고요. Khi mà có buổi nhóm mình mở cửa nhà của mình ra, 말이 그냥 집을 개방하는 거지 그 전까지 얼마나 또 청소해야 되고 신경 써야 되고 준비해야 될 게 많습니까? nói thì là mở cửa nhà để cho mọi người đến nhóm như vậy thôi, nhưng mà thực ra trước khi mà mở cửa nhà để đón mọi người đến nhóm như vậy thì có biết bao nhiêu cái cần phải để ý, như là dọn dẹp nhà cửa rồi chuẩn bị này nọ các thứ. 예, 그게 다 상이에요. Tất cả những cái đó đều là phần thưởng hết ạ. 또 형제자매님들 신방 찾아가는 것도 상이고요. Rồi cái việc mà đi thăm các anh chị em đó cũng là phần thưởng ạ. 내가 연락하는 거. Mình cũng liên lạc với các anh chị em. 그리고 형제자매님들이 도움이 필요할 때 도와주는 것도 상급입니다. Rồi mỗi khi mà các anh chị em cần sự giúp đỡ, mình giúp đỡ thì cái đó cũng trở thành phần thưởng ạ. 물질로 도와주고 Giúp đỡ bằng vật chất, 섬겨주고 phục vụ, 다 상으로 바뀌는 거예요. tất cả đều sẽ được biến đổi thành phần thưởng ạ. 예수님께서 직접 말씀하셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã trực tiếp phán như thế này. 여기 내 형제 중에서 지극히 작은 자 하나에게 한 것이 바로 나에게 한 것이다. Việc mà các con làm cho một người bé nhọn nhất trong số các anh em này ở đây cũng chính là đã làm cho ta.
예, 우리가 형제자매들에게 하는 거는요, 주님께 하는 거예요. Việc mà chúng ta làm cho các anh chị em đó chính là làm cho Chúa. 주님이 우리를 얼마나 사랑하십니까? Chúa yêu thương chúng ta nhiều biết bao ạ. 그리스도인들은 주님의 자녀입니다. Các cơ đốc nhân chính là con cái của Chúa ạ. 그죠? Đúng không ạ? 누가 내 자녀에게 잘해준다면 부모된 입장에서 그거 잊을 수 있겠습니까? Nếu như mà ai đó đối xử tốt với con cái của mình, với lập trường mình là bố mẹ như vậy, thì liệu mình có thể quên được điều đó không ạ? 못 잊습니다. Có lẽ là sẽ không quên được ạ. 분명히 뭔가 보답하려고 할 거예요. Và rõ ràng là sẽ muốn báo đáp lại người đó cái điều gì đó ạ. 예, 기억하십시오. Mọi người hãy ghi nhớ ạ. 형제자매들에게 하는 것이 곧 주님께 하는 겁니다. Việc mà chúng ta làm cho các anh chị em đó chính là làm cho Chúa ạ. 그러면 nếu vậy 기분이 thì, 어떨까요? Như vậy thì tâm trạng sẽ cảm thấy thế nào ạ? 어떠셨어요? Mọi người thấy thế nào ạ? 예, 기쁘고 감사가 됩니다. Vui và cảm tạ đúng không ạ? 예, 더 수고하고 싶어집니다. Và muốn vất vả hơn nữa ạ. 더 놀라운 것은 그게 영원한 상이 됩니다. Và điều đáng kinh ngạc hơn nữa đó là những cái đó nó sẽ trở thành phần thưởng đời đời ạ. 예, 그러면 구체적으로 상이 어떤 형태로 지급이 되는 걸까요? Nếu vậy thì cụ thể cái phần thưởng này sẽ được ban cho như với cái hình thái như thế nào ạ? 예, 아니 우리가 천국에 다 들어가는데요. Tất cả chúng ta đều sẽ được đi vào thiên đàng. 그리스도인들은 Các cơ đốc nhân ấy ạ, 눈물도 없고 nơi đó không có nước mắt, 질병도 없고 không có bệnh tật, 죽음도 không 없고 có cái chết, 좋은 데로 들어가는데 được đi vào một nơi tốt đẹp ạ. 상급이란 게 어떤 차이가 있을까? Vậy thì cái sự chênh lệch khác biệt phần thưởng là như thế nào? 천국은 분명히 좋은 곳이지만 Mặc dù thiên đàng hiển nhiên là một nơi tốt đẹp ạ, 평등 사회는 아닙니다. nhưng mà nó không phải là một cái xã hội bình đẳng đâu ạ. 그래서도 안 됩니다. Và trở thành một xã hội bình đẳng thì cũng không được ạ. 여기 마태복음 5장 보겠습니다. Chúng ta mở sách Matthew đoạn 5 ạ. (19절) Đoạn 5 câu 19 ạ. 마태복음 5장 19절 같이 찾겠습니다. Sách Matthew 읽겠습니다. đoạn 5 câu 19 chúng ta cùng đọc với nhau nhé. 그러므로 누구든지 이 계명 중에 지극히 작은 것 하나라도 버리고 또 그같이 사람을 가르치는 자는 천국에서 지극히 작다 일컬음을 받을 것이요 누구든지 이를 행하여 가르치는 자는 천국에서 크다 일컬음을 받으리라. 천국에서 크다 일컬음을 받는 사람들이 있고 작다, 지극히 작다라고 일컬음을 받는 사람들이 있어요. Ở trong thiên đàng có những người được coi là lớn và có những người thì được coi là nhỏ. 천국에서 큰 사람이 있고 nhỏ nhất 작은 자가 있다라는 거예요. Tức là trong thiên đàng cũng có người nhỏ nhất và có người lớn nhất ạ. 저는 사실 이 말씀 접할 때마다 좀 두려움도 있습니다. Và sự thật mỗi khi mà thầy tiếp xúc với câu kinh thánh này thì trong lòng của thầy cũng có nỗi sợ ạ. 왜냐면 이건 말씀을 가르치는 자에게 지금 하시는 말씀인데요. Bởi vì lời này là lời dành cho những người đang dạy dỗ lời của Chúa. 행하면서 가르쳐야 되는데 행하면서 내가 직접 행하면서 가르쳐야 되는데 đáng ra là phải dạy người ta bằng cái việc mình đã thực hiện theo cái điều đó ạ. 행하지는 않고 가르치기만 한다면 천국에서 지극히 작은 자가 된다고 하셨거든요. Ở trong này có nói rằng ạ, nếu như mà không làm mà chỉ có dạy người ta như vậy ạ thì sẽ trở thành người nhỏ nhất trong thiên đàng. 전 지극히 작은 자가 되고 싶지 않습니다. Và thầy thì không muốn trở thành người nhỏ nhất ạ. 근데 저는 이제 가르치는 입장이 있으니까요. Nhưng bởi vì thầy ở lập trường là người đang dạy lời của Chúa, 좀 부담도 되고요. nên là cũng cảm thấy gánh nặng ạ. 어쨌든 차이가 있습니다. Nói chung là sẽ có cái sự chênh lệch khác biệt ở đây. 사도 바울께서는 Sứ đồ Phaolô ạ, 복음 전하는 것 때문에 그렇게 고생하시다가 천국에 가셨어요. 돌아가셨어요. đã chịu vất vả đến mức như thế trong lúc truyền giáo tin lành như thế rồi sau đó đã qua đời và lên thiên đàng. 예수님 돌아가실 때 옆에 있던 그 십자가에서 같이 죽었던 강도는요. Còn cái tên tội phạm mà lúc mà bị đóng đinh ở bên cạnh Đức Chúa Giêsu và chết ở trên thập tự giá như vậy, 구원은 받았지만 mặc dù đã nhận được sự cứu rỗi, 주님을 위해 아무것도 하지 못했습니다. mặc dù tên tội phạm đó đã nhận được sự cứu rỗi nhưng mà chưa làm được cái gì cho Chúa. 근데 두 사람이 천국에서 같은 대접을 받는다면 Mà nếu như hai người đó ở trên thiên đàng lại đều được đối xử như nhau, 그건 하나님의 공의에 어긋나는 겁니다. thì đấy là nó trái nghịch lại với cái sự công chính của Chúa rồi ạ. 하나님은 공의로우신 Bởi 분이세요. vì Đức Chúa Trời Ngài là đấng công chính ạ.
그리고 분명히 천국에서는 위로의 깊이의 차이가 있을 겁니다. Và ở trên thiên đàng rõ ràng cái niềm an ủi, cái độ sâu sắc của nó cũng sẽ khác nhau ạ. 데살로니가 후서 Chúng ta mở sách Thessalonica 2 2장입니다. Thessalonica 2 đoạn 2 16절에 câu 16 ạ. 데살로니가 후서 2장 16절. Sách Thessalonica 2 đoạn 2 câu 16 ạ. 예, 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 우리 주 Cầu xin 예수 Chúa chúng ta là 그리스도와 Đức Chúa 우리를 Giêsu 사랑하시고 và Đức Chúa Trời 영원한 Cha chúng 위로와 ta, 좋은 đấng đã yêu 소망을 chúng ta 은혜로 và 주신 bởi ân 하나님 điển ban 우리 cho chúng ta sự an ủi 아버지께서 đời đời cùng niềm hy vọng tốt đẹp. 예, 우리를 사랑하시고 영원한 위로와 좋은 소망을 은혜로 주신 하나님 우리 아버지. Đức Chúa Trời Cha chúng ta đấng đã yêu chúng ta và bởi ân điển ban cho chúng ta sự an ủi đời đời. 근데 여기 보시면 영원한 위로가 있습니다. Và ở đây chúng ta nhìn thấy là có sự an ủi đời đời đúng không ạ? 위로라고 하는 것은요. An ủi là gì ạ? 그러니까 내가 고생한 만큼 고생을 많이 할수록 그 위로의 말이 더 깊이 다가오는 거예요. Khi mà mình càng vất vả bao nhiêu thì cái lời an ủi đó sẽ càng thấm vào lòng của mình, an ủi được mình bấy nhiêu. Đúng 내가 không ạ? 그만큼 고생했거든요. Bởi vì mình đã vất vả đến mức như vậy rồi ạ. 제가 하이퐁에 갔을 때요. Lúc mà thầy đi Hải Phòng ạ, 우리 학생 한 명이 있는데 초등학교 학생이 thì có một em học sinh cấp 1 ạ. 그 축구 대회에서 메달을 땄다고 하면서 저에게 이렇게 보여줬습니다. Thì đã cho thầy xem một cái huy chương mà đã nhận được khi mà đi đấu giải đá bóng ấy ạ. 저한테 목에 걸고 같이 사진을 찍재요. Xong rồi bảo rủ thầy là thầy đeo cái này và đi xong chụp ảnh cùng với em. 근데 저는 그걸 메달을 걸었을 때 그 어떤 감흥도 없었습니다. Nhưng mà khi mà thầy đeo cái huy chương đấy thì chẳng có cái cảm giác gì cả. 제가 고생한 게 Bởi 아니거든요. vì thầy bởi vì cái đó không phải là cái kết quả của sự vất vả của thầy ạ. 근데 그 학생은 Nhưng mà em học sinh đó 그 메달을 걸었을 때에 thì khi mà đeo cái huy chương đấy vào cổ ạ, 자기가 고생한 것들이 쫙 생각이 났을 거 아니에요. thì chắc là sẽ nhớ lại những cái điều những cái sự vất vả của mình đã trải qua đúng không ạ? 그러니까 분명히 어떤 다른 위로가 있었을 겁니다. Thì rõ ràng là có cái niềm an ủi gì đó ạ. 위로의 깊이가 분명히 천국에서 다를 거예요. Cái độ sâu của niềm an ủi chắc chắn sẽ khác biệt khi ở trên thiên đàng. 근데 그게 영원히 가는 겁니다. Nhưng mà cái niềm an ủi đó nó sẽ kéo dài mãi mãi đời đời ạ. 칭찬도 다르고요. Và lời khen ngợi cũng khác nhau ạ. 주님의 칭찬. Lời khen ngợi đến từ Chúa ạ. 그리고 우리에게 어떤 기업을 주실 텐데 그 기업의 차이도 분명히 있을 겁니다. Rồi Chúa cũng sẽ ban chúng ta cơ nghiệp riêng, cơ nghiệp ạ. Và cái độ lớn của cơ nghiệp đó hiển nhiên cũng sẽ khác nhau ạ. 이 새하늘과 새 땅, 이 천국에는요. Trời mới đất mới ở trên thiên đàng. 일단 그리스도인들이 거주하는 이 천성이라는 게 따로 있잖아요. Có một cái thành thánh, thiên thành á, mà là cái nơi riêng để cơ đốc nhân ở đó đúng không ạ? 그리고- Các người đã nhận được sự ở đó ạ. 네, 그리고 나머지 이렇게 영역이 있을 텐데 Rồi sẽ còn lại những cái lãnh thổ còn lại đúng không ạ? 분명히 상에 따라서 이렇게 기업을 나눠주시는 게 있을 겁니다. Thì rõ ràng là cũng sẽ có những cái cơ nghiệp phần lãnh thổ đấy mà Đức Chúa Trời sẽ ban cho làm phần thưởng ạ. 다윗이 말하기를 Và David thì có nói rằng 시편 16편 6절에요. ở trong sách Thi Thiên đoạn 16 câu 6 có 내게 nói như 줄로 thế này. 재어준 구역은 아름다운 곳에 있으며 나의 기업이 실로 아름답도다. Địa phận của con rơi nhằm nơi đất tốt, con có được cơ nghiệp tuyệt vời ạ. 어쨌든 그 영광과 상급을 영원히 누리게 될 겁니다. Nói chung là sẽ được hưởng thụ cái vinh quang và phần thưởng đời đời đó ạ. 여러분 상급이 있으니까요. Thưa mọi người, bởi vì có phần thưởng ạ, 우리 낙심할 필요 없습니다. nên chúng ta không cần phải nản lòng ạ. 내가 주님 뜻대로 살아갔다면 Nếu như mình đã sống theo ý muốn của Chúa ạ, 내가 믿음으로 bằng đức tin ạ 전도하면서 và truyền giảng ạ, 성도들을 잘 섬기고 있다면 và nếu như mình đang phục vụ các anh chị thánh đồ tốt ạ, 그 문 보화로 지금 내가 집을 짓고 있다면요. và nếu như mình đang xây nhà của mình ạ bằng vàng bạc đá quý ạ, 눈에 보이는 결과는 없을지라도 thì cho dù là không có kết quả thấy được bằng mắt 지금 하늘에 쌓이고 있는 거니까요. thì những cái thứ đó nó vẫn đang được tích lũy ở trên trời ạ. 낙심할 필요 없습니다. Thì chúng ta không cần phải nản lòng đâu ạ. 낙심할 시간도 없습니다. Cũng không có cái thời gian để nản lòng ạ. 예레미야 선지자가 이스라엘에서 하나님 뜻을 전할 때는요. Lúc mà nhà tiên tri Jeremy có truyền đạt lại ý muốn của Đức Chúa Trời cho dân chúng Israel 그 예루살렘 성에 thì ở trong thành Jerusalem ạ, 공의를 구하며 진리를 행하는 사람이 한 명도 없었어요. không có lấy một người nào làm điều công chính và tìm sự chân thật ạ. 예레미야 선지자 얼마나 힘들었을까요? Vậy nên là nhà tiên tri Jeremy đã khổ cực biết bao ạ.
근데 그분의 삶이 예레미야서에 기록이 돼 있잖아요. Nhưng mà đời sống của Jeremy đã được ghi chép lại ở trong sách Jeremy đúng không 예, ạ? 분명히 그분이 행한 것도 하나님께서 공정하게 상으로 갚아주실 거예요. Rõ ràng những cái sự vất vả của Jeremy đã sống như vậy thì Chúa chắc chắn sẽ báo đáp lại bằng phần thưởng cho. 선을 행하려 낙심하지 말지니 Chớ mệt mỏi trong khi làm việc thiện ạ. 피곤하지 아니하면 때가 이르매 거두리라. Vì nếu chúng ta không nản lòng thì đến mùa chúng ta sẽ gặt. 심는 대로 거두는 거예요. Nói chung là gieo như thế nào thì sẽ nhận được thế ấy ạ. 그리고 우리가 복음과 성도를 위해 수고할 수 있음에 감사해야 합니다. Và chúng ta cũng cần phải cảm tạ bởi vì mình được vất vả để phục vụ các thánh đồ ạ. 예, 내가 직분을 받은 것도 감사해야 됩니다. Và cũng phải cảm tạ vì mình được nhận chức phận. 직접 봉사할 수 있는 기회를 주셨거든요, 하나님께서. Bởi vì Đức Chúa Trời đã trực tiếp ban cho mình có cơ hội để phục vụ ạ. 상급을 직접 쌓을 수 있는 기회를 주셨거든요. Bởi vì Chúa đã ban cho mình có cái cơ hội để trực tiếp có thể tích lũy phần thưởng ạ. 예, 그리고 우리가 조금 더 수고하고 희생할 수 있습니다. Và chúng ta cũng có thể vất vả và hy sinh hơn một chút ạ. 예, 왜냐하면 우리가 하는 수고들은 절대 헛된 수고가 아니에요. Bởi vì cái sự vất vả của chúng ta tuyệt đối không phải là vô ích ạ. 그리고 우리는 더 겸손해져야 합니다. Và chúng ta cần phải trở nên khiêm nhường hơn nữa ạ. 상이 있기 때문에. Bởi vì có phần thưởng ạ. 마태복음 18장 Chúng ta mở sách Matthew 4절입니다. 그냥 4절이요. đoạn 18 câu 4 ạ. Matthew đoạn 18 câu 4 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 그러므로 Vậy người nào 누구든지 khiêm nhường như 이 đứa trẻ 어린아이와 này 같이 sẽ là người 자기를 cao trọng hơn 낮추는 hết trong 그이가 vương quốc thiên đàng. 천국에서 큰 자니라. 예, 예수님의 제자들이 예수님께 지금 물어본 거예요. Các môn đồ của Đức Chúa Giêsu thì có hỏi Đức Chúa Giêsu ạ. 예수님, 천국에서는 누가 큰 사람입니까? Đức Chúa Giêsu ơi, ai sẽ là người lớn ở trên thiên đàng? 그때 예수님께서 대답하시기를요. Và lúc đó Đức Chúa Giêsu đã đáp lại rằng 먼저 어린아이와 같이 되지 아니하면 천국에 들어갈 수가 없다. nếu như các con không biến đổi và trở nên như con trẻ thì các con sẽ không bao giờ được vào vương quốc thiên đàng đâu ạ. 제자들은 누가 큰 자라고 질문을 했는데 왜 예수님께서는 들어갈 수가 없다라고 먼저 대답을 하셨을까요? Tại sao khi mà các môn đồ hỏi rằng ai là người lớn trong thiên đàng mà Đức Chúa Giêsu lại trả lời trước rằng phải gì ạ? 천국에 먼저 들어가야 된다, 못 들어간다는 말을 먼저 하셨을까요? Tại sao Đức Chúa Giêsu lại nói trước về cái việc là không vào được thiên đàng đâu ạ? 네, 일단은 천국에 들어가야 큰 자가 되든지 작은 자가 되든지 할 수 있거든요. Bởi vì trước hết là phải vào được thiên đàng đã thì mới có thể trở thành người lớn hay không ạ? 먼저 구원을 받아야 영광을 받든지 덜 받든지 하는 거거든요. Phải nhận được sự cứu rỗi trước rồi sau đó thì là mới có nhận được thêm phần thưởng và vinh quang hay không ạ? 그렇죠? Đúng ạ. 그런데 Tuy nhiên ạ, 4절에 ở trong câu 4 ạ. 어린 아이와 같이 자기를 낮추는 그이가 천국에서 큰 자니라. Vậy người nào khiêm nhường như đứa trẻ này sẽ là người cao trọng hơn hết trong vương quốc thiên đàng. 여러분, 겸손한 사람은요. Thưa mọi người khiêm nhường ấy ạ. 겸손하게 신앙생활하는 사람들은 분명히 큰 자가 될 겁니다. Những người nào mà thực hiện đời sống đức tin một cách khiêm nhường như vậy thì chắc chắn sẽ trở thành người lớn, người cao trọng ạ. 겸손하면요, 누가 나에게 뭐 말을 해도 마음에 문제가 되지 않습니다. Khi mà khiêm nhường rồi dù ai có nói này nọ mình đến đâu chăng nữa thì cũng không có thành vấn đề trong lòng ạ. 겸손하면 용서할 수 있습니다. Khiêm nhường rồi thì có thể tha thứ ạ. 그러니까 마음이 평안합니다. Vậy nên là trong lòng bình an ạ. 근데 겸손하지 못하고 교만하면요, Nhưng mà nếu như không khiêm nhường được mà lại trở nên kiêu ngạo ạ, 다른 사람들의 말이 문제가 되고 thì lời người khác thành vấn đề ở trong lòng mình ạ. 용서를 못하게 되고 Và trở nên không tha thứ được ạ. 자원하는 마음으로 신앙생활 할 수 없습니다. Và cũng không thể nào mà thực hiện đời sống đức tin với tấm lòng tự nguyện ạ. 평강이 없으니까요. Bởi vì không có sự bình an ạ. 또 겸손하면 Và khi mà khiêm nhường ạ, 형제 자매님들의 약점을 보고 기도해 줍니다. thì khi lúc mà thấy được những cái điểm yếu của các anh chị em thì cầu nguyện cho ạ. 보석으로 집을 지은 거잖아요. Bởi vì là xây nhà bằng đá quý đúng không ạ? 그 연약함을 극복할 수 있도록 도와줍니다. Thế là giúp đỡ để cho những anh chị em đó có thể khắc phục được những cái điểm yếu của mình ạ. 예, 보석으로 집을 짓는 겁니다. Đấy là xây nhà bằng đá quý đấy ạ. 교만하면요. Nhưng nếu như kiêu ngạo thì sao ạ? 예, 형제 자매들의 약점을 보고 험담을 합니다. Thì khi thấy được cái điểm yếu của các anh chị em thì đi nói xấu ạ. 불평을 합니다. Rồi bất mãn ạ. 예, 상이 없는 거죠. Thế thì không có phần thưởng ạ. 겸손이 너무 중요해요. Khiêm nhường rất là quan trọng ạ. 교만하면 Nếu như kiêu ngạo ạ, 나를 드러내려고 합니다. thì cứ cố gắng để thể hiện mình ra. 그리고 누가 칭찬해주지 않으면 Và nếu 안 như 하려고 합니다. và nếu như không có ai khen mình ạ thì không muốn làm nữa.
그러면 또 상이 없잖아요. thế thì không có phần thưởng ạ. 겸손하면요. Nhưng khi khiêm nhường thì sao? 누가 알아주든 안 알아주든 Dù ai có biết hay không biết đi chăng nữa, 주님이 하시면 되니까 chỉ cần Chúa biết là được rồi ạ. 계속 봉사할 수 있는 Nên 거예요. là có thể tiếp tục phục vụ ạ. 그래서요. Vậy nên ạ, 우리가 이 상 주심을 더욱 바라봐야 합니다. vậy nên chúng ta cần phải trông mong được ban thưởng hơn nữa. 예. 이 영광과 상급이 우리의 소망이 돼야 합니다. Vinh quang và phần thưởng này phải trở thành niềm hy vọng của chúng ta. 그래야 이길 수가 있어요. Phải như vậy chúng ta mới có thể thắng lợi được, chiến thắng được ạ. 육체의 정욕도, Chúng ta có thể chiến thắng được cả dục vọng của xác thịt, 세상의 유혹도, chiến thắng được cả cám dỗ của thế gian ạ. 세상의 명예도요. Và chiến thắng được cả cái danh tiếng của đời này ạ. 언제요? Khi nào ạ? 상 주심을 바라볼 때요. Khi mà chúng ta cứ trông mong đến phần thưởng ạ. 모세처럼요. Giống như Môi-se. 히브리서 11장입니다. Chúng ta mở sách Hebrew đoạn 11 ạ. (24절부터 26절) Đoạn 11 từ câu 24 đến câu 26 ạ. 히브리서 11장 24절로 26절입니다. Hebrew đoạn 11 từ câu 24 đến câu 26 ạ. 예, 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 믿음으로 bởi đức tin 모세는 Môi-se lúc đã 장성하여 khôn lớn, 바로의 từ bỏ danh hiệu 공주의 mình là 아들이라 con trai 칭함을 của công chúa 거절하고 Pharaon, thà 도리어 cùng con 하나님의 dân Đức Chúa 백성과 Trời chịu 함께 hài 고난 hiếp, hơn là 받기를 hưởng thụ lạc 잠시 thú 죄악의 trong qua 낙을 của 누리는 tội lỗi. 것보다 Ông 더 coi sự sỉ nhục 좋아하고 về đấng Christ 그리스도를 là 위하여 quý hơn 받는 châu báu Ai 능욕을 Cập. Vì ông 애굽의 trông 모든 mong sự ban thưởng 부하보다 더 큰 재물로 여겼으니 이는 상주심을 바라봅니다. 이는 상주심을 바라봅니다. vì ông trông mong sự ban thưởng ạ. 모세는요, Môi-se 상주심을 바라본 사람이에요. là một người đã trông mong sự ban thưởng ạ. 그러니까 정말 큰 것들도 거절할 수 있었습니다. Vậy nên là ông đã có thể từ chối được những cái thứ rất lớn ạ. 여기 믿음으로 모세는 장성하여 Bởi đức tin, Môi-se lúc đã khôn lớn ạ, 40세 때입니다. là lúc ông 40 tuổi đấy ạ. 세상 돌아가는 건 어느 정도 파악이 되는 나이예요. Là một cái độ tuổi là có thể mà nắm bắt được là thế gian này như thế nào rồi. 무엇이 내게 유리한지 무엇이 내게 불리한지 선택할 수 있는 나이입니다. Là cái độ tuổi cũng có thể đưa ra sự lựa chọn, biết phân biệt ra cái gì là có ích cho mình và cái gì là không có ích cho mình ạ. 모세는요, 바로의 공주의 아들이었는데요. Môi-se là con trai của công chúa Pharaon ạ. 그 당시에 바로 이집트 왕 하면 세계 최강대국의 왕입니다. Vào thời đại đó mà nhắc đến Pharaon, vua của Ai Cập ạ, thì đó là một cái Ai Cập thì là một cái đế quốc lớn nhất thời đó ạ. 예, 모세가 이 공주의 아들, 그 바로의 공주의 아들로 이렇게 입양이 됐기 때문에 Bởi vì Môi-se đã được nhận làm con trai của công chúa Pharaon ạ. 진짜 이집트 왕이 될 수도 있는데요. Tức là Môi-se cũng có thể trở thành vua của Ai Cập ạ. 예, 그걸 거절했어요. Nhưng mà Môi-se đã từ chối cái đó ạ. 그리고 Và 도리어 하나님의 백성과 함께 고난 받기를 잠시 죄악의 낙을 누리는 것보다 더 좋아하고 thà cùng con dân Đức Chúa Trời chịu hà hiếp hơn là hưởng thụ lạc thú chóng qua của tội lỗi ạ. 고난 받는 걸 좋아하는 사람이 어디 있습니까? Làm gì có ai mà đi thích khổ nạn ạ? 누가 고난 받는 걸 좋아하겠습니까? Ai mà thích chịu khổ nạn ạ? 예, 근데 다윗 이 모세는 좋아했어요. Nhưng mà Môi-se thì đã thích ạ. 죄악의 낙을 누린다라는 게 모세가 흥청망청하게 살았다는 게 아닙니다. Hưởng thụ lạc thú chóng qua của tội lỗi ở đây không phải có nghĩa là Môi-se sống 흥청망청, 방탕하게. không phải là sống phóng túng hoang đảng đâu ạ. 예, 자기 동족들 이스라엘 사람들은 노예 생활하면서 힘들게 살고 있는데 Dân tộc những người cùng một dân tộc với ông là những người Israel hiện đang sống ở Ai Cập, sống khổ sở vất vả như vậy. 자기만 왕자처럼 살아가는 그게요, 그게 죄악이라고 생각을 했던 겁니다. Và mỗi một bản thân mình lại được sống ở trong hoàng cung, sống là với thân phận là con trai của công chúa Pharaoh như vậy. Ông nghĩ rằng cái đó chính là tội lỗi. 그리고 애굽의 모든 보화보다요. Và so với mọi châu báu của Ai Cập ạ, 예, 그리스도를 위해 받는 능욕을 모세는 더 큰 재물로 여겼습니다. thì ông đã coi sự sỉ nhục về đấng Christ là quý hơn ạ. 예, 왜냐하면 그는 상주심을 바라봤어요. Bởi vì ông đã trông mong sự ban thưởng ạ. 예, 그게 실제입니다. Đấy là thực tế ạ. 우리도 상주심을 바라봐야 합니다. Chúng ta cũng cần phải trông mong sự ban thưởng ạ. 우리에게 주실 주님의 그 상급을 바라봐야 돼요. Chúng ta cần phải trông mong nhìn xem cái phần thưởng Chúa sẽ ban cho chúng 실제로 ta. 있을 일입니다. Bởi vì nó là việc sẽ xảy ra trên thực tế ạ. 반드시 일어날 일입니다. Là một việc chắc chắn sẽ xảy ra. 그날이 있습니다. Sẽ có ngày đó ạ. 우리가 그리스도의 심판대 위에 서는 그날이 있어요. Sẽ có cái ngày mà chúng ta đứng trước tòa án của Đấng Christ ạ.
요한이서 1장입니다. Chúng ta mở sách Giăng 2 đoạn 1 ạ. 8절에 Giăng 2 đoạn 1 câu 8 ạ. 요한이서 1장 8절입니다. Giăng 2 đoạn 1 câu 8. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. Hãy coi 너희는 chừng để anh 너희를 em không 삼가 bị mất 우리의 những 일한 gì 것을 đã 잃지 thực 말고 hiện được, 오직 nhưng nhận được 온전한 phần thưởng 상을 đầy đủ. 얻으라. 오직 온전한 상을 얻으라. Nhưng nhận được phần thưởng đầy đủ ạ. 온전한 상을 얻기 위해서는요. Để có thể nhận được phần thưởng đầy đủ 먼저 너희는 너희를 삼가. thì hãy trước tiên anh em hãy coi chừng ạ. 네, 자기 반성을 해야 되고요. Tức là gì ạ? Tức là phải cảnh tỉnh lại bản thân, nhìn nhận lại bản thân ạ. 네, 근신하는 삶을 살면서 Sống một cái đời sống luôn 근신하며 사는 거예요. 절제하면서. sống một đời sống luôn luôn tiết độ, tiết chế ạ. 우리의 일한 것을 잃지 말고 Để anh em không bị mất những gì mình đã thực hiện được ạ. 예, 사도들이 Các sứ đồ ạ. 성도들에게 눈물로 훈계한 것들이 있잖아요. Có những cái điều mà đã giáo huấn dạy dỗ cho các thánh đồ trong nước mắt mà đúng không ạ? 주님 뜻이 이것입니다. Ý muốn của Chúa là như thế 우리는 này. 이렇게 살아야 합니다. Chúng ta cần phải sống như thế này. 예, 그거를 잃어버리지 말고 Đừng có quên những cái điều đó ạ. 오직 온전한 상을 얻으라. Để nhận được phần thưởng đầy đủ ạ. 왜 충분한 상이라고 하셨을까요? Tại sao ở đây lại nói là phần thưởng đầy đủ ạ? 상이 이뤄질 수도 있습니다. Bởi vì chúng ta cũng có thể đánh mất phần thưởng ạ. 그러니까 이 말은요. Lời này có nghĩa là 하나님께서는 정말 우리에게 너무나 많은 상을 주려고 하시는데 Đức Chúa Trời thì muốn ban chúng ta rất nhiều phần thưởng ạ. 우리가 주의하지 못해서 Nhưng mà bởi vì chúng ta không chú ý 그 온전한 상을 다 못 받을 수도 있다는 거예요. nên là có thể chúng ta sẽ không thể nhận được đầy đủ cái phần thưởng đó ạ. 르호보암은 솔로몬의 아들입니다. Roboam là con trai của Salomon ạ. 예. 원래 르호보암이 그 솔로몬에 이어서 왕이 되었는데 Vốn dĩ thì Roboam sẽ là người kế vị ngai vua sau Salomon ạ. 그가 왕이 되었을 때 아버지에게요 12지파 이스라엘의 12지파를 이렇게 물려받았어요. Lúc mà vua cha truyền lại ngôi vua cho Roboam thì đã nhượng lại 12 bộ tộc Israel cho ạ. 근데 이 르호보암이 교만했습니다. Nhưng mà Roboam thì kiêu ngạo ạ. 백성들이 우리의 삶이 너무나 힘듭니다라고 말을 했을 때요. Dân chúng lúc mà dân chúng thì thưa với vua rằng đời sống của chúng tôi thì rất khổ cực. 아버지를 섬겼던 대신들에게 들었던 그 충고대로 하지 않고 Nhưng mà Roboam lại không đi nghe lời khuyên của những trung thần đã từng làm việc với vua cha. 자기 친구들 말을 듣고 교만하게 대했습니다. Mà lại đi nghe lời bạn bè của mình rồi đối xử một cách kiêu ngạo với dân chúng. 12지파 중에 10지파가 르호보암을 떠나버렸어요. Và 10 bộ tộc trong 12 bộ tộc đã rời khỏi Roboam, không có đi cùng với Roboam. 그래서 북이스라엘이 세워진 겁니다. Vậy nên là mới lập lên đất nước Bắc Israel. 르호보암은 10지파를 잃어버렸습니다. Roboam đã đánh mất đi 10 bộ tộc ạ. 교만함 때문에. Bởi cái sự kiêu ngạo ạ. 하나님은요 우리에게 온전한 상을 주기 원하십니다. Đức Chúa Trời thì muốn ban cho chúng ta phần thưởng đầy đủ ạ. 우리에게 준비하신 그걸 우리가 다 받아야죠. Chúng ta phải nhận đủ những cái thứ mà Chúa đã chuẩn bị sẵn cho chúng ta chứ ạ? 그러죠. Đúng không ạ? 계시록 22장 Chúng ta mở sách Khải Huyền đoạn 22. 예수님 말씀입니다. Đây là lời của Đức Chúa Giêsu ạ. 22장 12절. Khải Huyền đoạn 22 câu 12 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 보라 내가 속히 오리니 내가 줄 상이 내게 있어 각 사람에게 그의 일한 대로 갚아주리라. 예, 예수님이 말씀하셨습니다. Vâng, Đức Chúa Giêsu đã nói rồi ạ. 예수님은 약속을 지키십니다. Đức Chúa Giêsu là đấng giữ lời hứa ạ. 상을 주신다고 하시면 주십니다. Ngài đã hứa rằng Ngài ban phần thưởng thì Ngài chắc chắn sẽ ban phần thưởng ạ. 각 사람에게 그의 일한 대로 갚아주리라. Nhưng mà Ngài sẽ thưởng cho mỗi người tùy theo việc mình đã làm ạ. 예수님께서 우리를 위해 준비하신 그 온전한 모든 상을 다 받아야 합니다. Chúng ta phải nhận lấy đủ những cái phần thưởng mà Đức Chúa Giêsu đã chuẩn bị sẵn cho chúng ta. 우리가 게을러서 상을 놓치면 안 되겠어요. Chúng ta không được để đánh mất đi phần thưởng, bỏ lỡ cái phần thưởng đó bởi cái sự lười biếng của mình ạ. 우리가 절제하지 못해서 상을 못 받으면 안 되겠어요.
Chúng ta không được để mình không nhận được phần thưởng bởi vì mình không tiết chế được ạ. 우리 주님이 얼마나 크신 분입니까? Chúa là đấng lớn biết bao nhiêu. 지금 이 말씀을 하신 예수님이 얼마나 크신 분입니까? Và đấng mà đang nói cái lời này là Đức Chúa Giêsu này là đấng lớn lao biết bao ạ. 예, 상을 주시겠다고 하시고 그 상 주시겠다고 하시는 분이 어떤 분인지 그 다음 구절에 적혀 있어요. Đấng nói rằng sẽ hứa ban cho phần thưởng và thưởng cho từng người như thế vậy. Là đấng như thế nào thì đã được giải thích ở trong câu 13. 나는 알파와 오메가요 처음과 나중이요 시작과 끝이라. Ta là Alpha và Omega, là đầu tiên và cuối cùng, là khởi nguyên và tận cùng. 이 알파는 그리스어 알파벳의 첫 번째 글자입니다. Alpha là cái chữ đầu tiên ở trong bảng chữ cái của Hy Lạp ạ. 예, 오메가는 그리스어 알파벳의 마지막 글자예요. Còn Omega là cái chữ cái cuối cùng của bảng chữ cái tiếng Hy Lạp ạ. 하나님은 예수님은요 시작과 끝이 되시는 Tức là Đức 분입니다. Chúa Giêsu chính là đấng khởi nguyên và kết thúc ạ. 우주를 시작하신 분이시고 끝내시는 분이세요. Ngài chính là đấng đã bắt đầu vũ trụ này và cũng chính là đấng làm kết thúc vũ trụ này. 나라를 시작하고 끝내시는 분이세요. Là đấng bắt đầu một đất nước và cũng kết thúc một đất nước ạ. 민족을 시작하고 끝내시는 분입니다. Là đấng đã bắt đầu một dân tộc và cũng sẽ kết thúc một dân tộc ạ. 개인을 만드시고 또 끝내시는 분입니다. Và Ngài cũng là đấng đã làm ra một cá thể nào đó rồi cũng sẽ kết thúc cái cá thể đó ạ. 알파와 오메가 이 성경을 보면 그 예수님이 얼마나 크신 분인지 알 수가 있어요. Alpha và Omega, khi chúng ta nhìn vào Đức Chúa Giêsu được nói đến trong sách Kinh Thánh này thì chúng ta có thể biết được rằng Ngài là đấng lớn lao biết bao. 그분이 약속하신 상이니까요. Và bởi vì đây là cái phần thưởng mà đấng ấy đã phán hứa 진짜 큰 거예요. thì nó rất là lớn đấy ạ, nó thực sự rất lớn đấy ạ. 그 에스더서 2장에 보면요. Ở trong sách EST đoạn 2 ạ, 왕이 그 풍부함을 따라서 상을 줬다라고 했습니다. thì có nói rằng vua sẽ ban thưởng tùy theo sự phong phú ạ. 왕이 능력이 있다면요. Bởi vì vua có năng lực ạ. 그 능력만큼 상을 줄 수 있을 거예요. Nên là với cái năng lực như thế vậy thì có thể ban thưởng cho theo như thế ạ. 어떤 왕이 Có một vị vua ạ, 내가 나라의 절반을 주겠다라고 했을 때 khi mà nói rằng tôi sẽ ban cho cả nửa vương quốc ạ. 미국의 절반을 받는다고 생각을 해보십시오. Chúng ta hãy thử nghĩ xem là sẽ được nhận cả nguyên một nửa vương quốc Mỹ đi ạ, đất nước Mỹ đi ạ. 그리고 또 다른 나라 캄보디아의 절반을 받는다고 생각해 보세요. Rồi cũng hãy thử nghĩ là nhận được một nửa đất nước Campuchia ạ. 예, 어떤 걸 받고 싶으세요? Thì mọi người muốn nhận cái nào ạ? 미국의 절반입니다. Chúng ta muốn nhận một nửa đất nước Mỹ đúng không ạ? 예. 근데 하나님은 예수님은 우주의 왕이세요. Nhưng mà Đức Chúa Trời, Đức Chúa Giêsu chính là vua của cả vũ trụ này ạ. 그분이 약속하신 상입니다. Và đây là phần thưởng mà Ngài đã phán hứa. 그러니까 우리가 영혼에 형제 자매님들에게 이렇게 시간과 물질 투자하는 거요 최고의 투자입니다. Vậy đây là cái việc mà chúng ta đầu tư thời gian và vật chất mình có cho những linh hồn và cho các anh chị em của mình. Đó là một sự đầu tư tốt nhất ạ. 예, 우리가 보고 있는 이 하늘과 땅 다 사라질 겁니다. Cái trời và đất mà chúng ta đang thấy này nó sẽ qua đi ạ. 뭐만 남냐면요. Chỉ còn đọng lại cái gì ạ? 영혼만 남아요. Chỉ còn đọng lại cái linh hồn thôi ạ. 영혼만. Linh hồn ạ. 그러니까 영혼을 위해 내가 행하는 것들. Vậy đây là những cái việc gì mình làm vì những linh hồn khác ạ. 예, 최고의 투자입니다. Thì đó là một sự đầu tư tốt nhất ạ. 전도하고 Truyền giảng ạ, 사랑하고 yêu thương ạ, 섬기는 거예요. rồi phục vụ ạ. 예, 한국에서 일하는 베트남 분들이 있습니다. Có những người Việt làm việc ở bên Hàn Quốc ạ. 예, 이분들은요. Và những người này ạ 야근하면 더 좋아요. thì khi mà được tăng ca thì càng thích ạ. 주말에 일하면 더 좋아요. Và khi mà được làm việc vào cuối tuần thì càng thích ạ. 왜요? Tại sao ạ? 힘든데 Mệt vậy mà. 그만큼 돈을 많이 벌 수 Bởi vì 있으니까요. sẽ kiếm được thêm nhiều tiền hơn với cái việc mình đã vất vả như vậy. 내가 베트남에 보낼 수 있는 돈이 더 많아지는 거고. Càng kiếm được nhiều như vậy thì số tiền mà mình có thể gửi về Việt Nam càng nhiều hơn. 내가 베트남에 가져올 수 있는 돈이 그만큼 많아지는 거거든요. Nên là những cái số tiền mà mình sẽ có thể mang về được Việt Nam là trở nên nhiều hơn. 그러니까 고생을 사서 합니다. Thế nên là không có ngần ngại gì về mấy cái sự vất vả đấy ạ. 그죠? Đúng ạ. 우리는 그 정도가 아니에요. Chúng ta thì không phải như thế ạ. 영원한 상급. Phần thưởng đời đời. 예수님이 지금 기다리고 계십니다. Bây giờ Đức Chúa Giêsu đang chờ ạ. 시간 속에서 짠 옷을 영혼 속에서 입는다라는 말이 있습니다. Có một cái câu nói rằng cái quần áo mà may trong thời gian thì sẽ mặc nó ở trong đời đời ạ. 예. 우리가 이 땅에서 수고한 그 모든 것들을 Tức là mọi cái sự vất vả chúng ta vất vả ở trên đất này ạ, 천국에서 영혼 속에서 누리게 될 겁니다. thì chúng ta sẽ được tận hưởng nó đời đời ở trong thiên đàng. 믿음으로 사는 삶, Đời sống bằng đức tin, 말씀대로 사는 삶, đời sống theo lời của Chúa, 복음 전하는 삶, rồi cái đời sống truyền gia tiên lành 영혼들을 선대하는 그 삶. và cái đời sống mà đối đãi tốt lành với những linh hồn ạ.
아시겠죠? Mọi người biết chưa ạ? 그래서 오늘 그리고 이번 주에는요 한번 새해 계획을 세워보세요. Bây giờ trong tuần này và tuần tới này thì mong các anh chị chúng ta hãy lên một cái kế hoạch mới ạ. 내가 올해 이제 새해에 주님께 상급을 받기 위해서 내가 어떻게 살면 좋을까? Trong năm mới này thì mình sống và làm như thế nào thì tốt để mình có thể chuyển được thành cái phần thưởng nhận được từ Chúa. 어떻게 하면 나무나 풀이나 짚으로 짓는 그것들을 줄일 수 있을까? 없앨 수 있을까? Rồi làm thế nào để mình có thể giảm thiểu và loại bỏ được những cái việc mình xây dựng nhà bằng gỗ, cỏ và rơm rạ. 그거는 헛수고니까요. Bởi vì những cái đó nó là cái sự vất vả vô ích ạ. 예, 우리 계획 한번 세워봅시다. Chúng ta hãy thử lên kế hoạch đi nhé. 예, 그리스도의 심판대가 있습니다. Bởi vì có tòa án của Đấng Christ ạ. 기도하고 Chúng ta 마치겠습니다. cùng cầu nguyện kết thúc ạ. 하나님 아버지, 저희를 구원해 주시고 또 영광과 상급을 약속해 주심도 감사드립니다. Chúa trời, chúng con thật lòng dâng lời cảm tạ Chúa vì Ngài đã yêu thương chúng con, cứu rỗi chúng con và cũng hứa ban chúng con phần thưởng đời đời. 지난 올해의 삶을 돌아보고 또 새해를 계획하는 저희가 될 수 있도록 인도해 Xin 주시옵소서. Chúa dẫn dắt chúng con để chúng con có thể trở thành những người có thể nhìn nhận lại một năm đã qua, cảnh tỉnh lại bản thân và lên một cái kế hoạch cho năm mới. 저에게 믿음을 더하여 주소서. Xin Chúa ban thêm chúng con đức tin. 그래서 더욱 영혼에 또 복음에 투자할 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa giúp đỡ để chúng con có thể đầu tư hơn nữa vào linh hồn và tin lành của Chúa. 고마우신 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Cảm tạ Chúa và chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. Amen.